Tôi hy vọng rằng là ngày của các bạn đã khởi đầu một ngày tốt. Um, Mine is ending well. Ngày của tôi hôm nay là bây giờ là kết thúc ngày cũng rất là tốt. Um, and I know you're happy to know that this is our last session tonight Và tôi biết or rằng là các today. bạn cũng rất là vui để biết rằng là buổi sáng nay là buổi học cuối cùng của chúng ta trong môn này. I'm a little sad. Tôi cũng hơi buồn. I've enjoyed getting to see your tiny little face on the screen. Tôi cũng đã bắt đầu rất là thích thú được nhìn thấy những cái gương mặt mặc dù rất là bé của các bạn trên màn hình. I've also enjoyed hearing your responses. Tôi cũng rất là vui được nghe những câu trả lời, những sự đáp ứng của các bạn. But I also know that 4-hour sessions are very difficult. Nhưng mà tôi biết rằng là học 4 tiếng liền như thế này cũng rất là khó khăn. So tonight we will end this portion of the classroom, the class experience. Và hôm nay là buổi cuối cùng của chúng ta học môn này. And what you will have remaining of the class is 3 assignments. Và sau cái buổi học ngày hôm nay thì cái phần mà các bạn phải làm để hoàn thành môn đó là 3 bài tập thôi. I have adjusted the syllabus. Tôi có điều chỉnh một chút cái chương trình môn học, bớt bài tập đi. And now the only assignments you will have or the work to do will be an exam over the textbook. Và bây giờ các bài tập còn phần còn lại bây giờ còn lại tóm lại là còn những này. Thứ nhất là bài kiểm tra này hay là bài thi đấy dựa trên sách giáo khoa. Two will be writing a lesson plan for your teaching experience. Cái thứ hai là soạn giáo án cho cái kinh nghiệm dạy học của bạn này. And then teaching for a 10 to 15 minute Bible study or class that will be recorded and graded. Và cái thứ ba đó là dạy một cái buổi học kinh thánh trong khoảng 10 đến 15 phút, xong rồi quay video lại sẽ được chấm điểm dựa trên cái đó. Như vậy bây giờ còn 3 bài tập đó nha. I have prepared an instruction document for those 3 assignments. Tôi cũng đã soạn ra một cái tài liệu hướng dẫn cách làm 3 bài tập đó. And Joseph will be getting those to you in the next very soon. Trong vài ngày tới thì anh Hưng sẽ dịch rồi chuyển cho các bạn. So we're going to cover units 11, 12 and 13 today. Còn ngày hôm nay thì chúng ta sẽ học 3 bài trong sách giáo khoa là bài 11, 12 và 13. We will not cover unit 14. Chúng ta sẽ không học bài số 14. And you will not be responsible for it. Và trong cái phần thi các bạn cũng sẽ không có cái phần của bài số 14. It is an optional unit that I do not think would be beneficial to take the time to learn it. Vâng, bài số 14 là cái bài học thêm thôi. Tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng cho nên tôi bỏ ra ngoài, không cần học môn này, không cần học bài này. However, you're welcome to read through the material if you find it interesting to use, particularly if you are responsible for writing for textbooks. Và tuy nhiên nếu mà các bạn thích thì các bạn có thể đọc cũng được, đặc biệt là những ai mà chịu trách nhiệm viết sách giáo khoa. Let's begin with a prayer. Chúng ta cũng sẽ bắt đầu bằng lời cầu nguyện. And join me if you will, please. Xin các bạn hãy hiệp ý cùng với tôi. Dear Father, Cha yêu dấu ơi, I thank you for this class. con cảm ơn Ngài vì lớp học này. I thank you for each student. Con cảm ơn Ngài vì mỗi một sinh viên. And I thank you for their eagerness to learn. Con cảm ơn Ngài vì sự ham học hỏi của họ. Please guide us tonight or today as we end the lecture portion of this class.
Xin hãy hướng dẫn chúng con trong ngày học ngày hôm nay khi chúng con học buổi cuối cùng của cái phần thuyết And, giảng trong môn học này. Father, please teach us by your Spirit. Và Cha ơi, bởi thần của Ngài xin hãy dạy dỗ chúng con. And may our lives grow and be more productive for your sake. Và nguyện đời sống của chúng con được tăng trưởng và trở nên hiệu quả hơn vì cớ Ngài. In Jesus' name I pray. Con cầu nguyện điều này trong danh Chúa Giêsu. Amen. Amen. All right. If you'll turn in your textbook to Unit 11. Xin các bạn hãy mở sách giáo khoa của mình ra trong bài số 11. The author uses some strange language. Tác giả ở đây sử dụng một vài cái từ ngữ cũng tương đối kỳ lạ. We will not be peeling bananas today. Yên tâm là tối nay chúng ta sẽ không bóc vỏ chuối. But often teaching is similar to preparing food or preparing for a task. Vâng, nhưng mà tuy nhiên thì cái việc dạy học ấy, đôi khi nó cũng giống như cái việc nấu ăn vậy. So we're going to spend a little time on this unit that talks about motor skills. Chúng ta sẽ dành một chút ít thời gian ở trong cái bài học nói về các cái kỹ năng vận động. You may be wondering why, if I'm a Bible teacher, would I need to know how to teach people how to do things with their hands and muscles? Các bạn có thể băn khoăn là nếu như tôi là người dạy học kinh thánh thôi, dạy kinh thánh thôi, thì tại sao tôi lại phải quan tâm đến việc người khác dạy những cái kỹ năng, học những cái kỹ năng vận động như là sử dụng tay, sử dụng cơ của mình như thế nào? Theological education does not require a lot of physical skill. Đào tạo thần học, giáo dục thần học thì không đòi hỏi nhiều những cái kỹ năng vận động. However, we found that this kind of teaching can be very valuable in the church. Tuy nhiên chúng ta thấy rằng là cái hình thức dạy dỗ này, dạy học này nó cũng rất là có giá trị ở trong hội thánh. A great way to reach children and youth is through sports. Một cái cách rất là tuyệt vời để có thể chinh phục được thanh niên, trẻ em, đó là thông qua thể thao. Church planters often use what we call sports camps to reach children in a community or a neighborhood. Những cái người đi mở mang hội thánh, thành lập hội thánh ấy, thường hay sử dụng những cái mà chúng ta gọi là các cái trại thể thao, để những kỳ trại thể thao để chinh phục giới trẻ. In these sports camps, they teach children and youth skills like soccer and baseball. Vâng, và trong những cái trại thể thao đó thì người ta dạy các em những kỹ năng như là bóng đá, bóng chuyền. Let me ask you a question. Tôi xin phép đặt cho các bạn câu hỏi thế này, hay bóng rổ. Do you know do you call the game soccer or football? Is football here. Football, okay, but do they know what soccer means? Yes. Okay. Well, we will. When I talk about soccer, I'm talking about your version of football, not American football. Yeah. Đây tại ông có hỏi cái từ ngữ tại vì nó liên quan đến bóng, nhưng mà mình thì bóng đá ha, còn nhưng mà bên Mỹ nó có bóng bầu dục nữa. Teaching sports skills like this can be a great way to develop relationships that open the door to sharing the gospel. Dạy những cái kỹ năng thể thao như vậy có thể là một cái cơ hội rất tốt để mở những cánh cửa, xây dựng mối quan hệ và I know. chia sẻ tin lành. Excuse me. Yep. I know churches often teach women how to sew, or men for that matter. Tôi biết có một số hội thánh cũng thường dạy nữ giới cách thêu thùa, may vá.
mission teams also often teach people how to build with carpentry skills. Thì một số những cái một số những cái đội truyền giáo thì dạy cho nam giới những cái kỹ năng chẳng hạn như là kỹ năng về ngành mộc, kỹ năng xây dựng. Or a good way to minister to people who do not have jobs is to teach them computer and other job skills. Một trong những cái cách tốt để giúp đỡ cho những người thất nghiệp đó là dạy người ta những kỹ năng chẳng hạn kỹ năng máy tính hay là một số những kỹ năng khác. All of these require some level of physical or motor skill. Tất cả những điều đó nó đòi hỏi một số những cái kỹ năng vận động. In addition to that, we all have either children or grandchildren or children in our church that we work with and may have the opportunity to teach them things that require motor skills. Ngoài ra thì tất cả chúng ta đều có con nhỏ hoặc có cháu hoặc là có trẻ em trong hội thánh, và đôi khi cái việc dạy những cái kỹ năng vận động cũng là cần thiết. So with that in mind, we'll take a few moments to go through this material, and I would welcome any questions you might have. Và vì vậy cho nên là chúng ta sẽ dành ít phút để nói về việc dạy những kỹ năng vận động, và tôi cũng sẽ trả lời cho những câu hỏi của các bạn nếu có. So there are some levels of motor learning, motor skill learning that we need to look at. Về việc học cái kỹ năng vận động nó cũng có một vài cái cấp độ. The first level we call perception. Cái cấp độ thứ nhất chúng ta gọi nó là sự cảm nhận. This is a level where the learner may not be physically involved yet. Cái mức độ này thì có thể người học vẫn chưa thực chất là tham gia vào cái hành động đó. But they realize or recognize something about the task that helps them to begin the learning process. Nhưng mà họ cũng nhận thức được một điều gì đó về cái quá trình này để bắt đầu học cái kỹ năng vận động đó. The example that I used was if you're near someone sewing, you realize that you have to thread a needle in order to sew. Đó, chẳng hạn đấy, ví dụ tôi đưa ra một cái ví dụ đây, đó là để học cái ngành khâu vá chẳng hạn, thì một người biết rằng là cần phải xỏ kim, đúng không, và cần phải đâm với kim như vậy để có thể khâu vá được. This is the lowest and most basic level of motor skill learning, but it begins the process. Đây là cái mức độ thấp nhất, cái cấp độ thấp nhất trong cái việc học kỹ năng vận động. Nó là khởi đầu cho cái quá trình học kỹ năng vận động. Another example would be that they used in the book was realizing that if you're going to play basketball, you have to be able to throw the basketball toward the basket. Hoặc lấy một ví dụ khác ở trong sách khoa có đưa ra là nếu như chơi bóng rổ chẳng hạn, thì phải biết rằng là có cái rổ ở đó và bạn cần phải ném vào. No physical involvement has occurred yet, but the learner is beginning to understand some of the principles behind what is to be learned. Mặc dù người học vẫn chưa phải động tay động chân gì cả, tuy nhiên người học biết rằng là có một số nguyên tắc mà cần phải làm nếu như muốn học cái kỹ năng này. When I moved to Canada a number of years ago, khi tôi chuyển đến Canada cách đây nhiều năm, they do a lot of sports in the winter time and on ice. Họ cũng có rất nhiều môn thể thao ở trên băng vào mùa đông. They play hockey. Họ chơi khúc côn cầu. And a strange sport called curling. Và có một cái bộ môn thể thao của họ rất là lạ, tên là Go ahead. Yep.
they put a large rock on the ice. Họ đặt một cái hòn đá lớn ở trên băng And move it across the ice to knock other rocks out of the way. và chuyển đá cái viên hay là đẩy cái viên đá đó trên băng làm sao để cái viên đá đó nó sẽ đánh được những viên đá khác. When I saw curling for the first time, I had to realize that it was a real game. Và khi tôi tập cái này ấy, thì tôi cứ nghĩ rằng nó rất dễ. It did not make sense to me at the time. Tôi thấy cái môn này thật là kỳ lạ, chả có cái ích lợi gì cả. And there's still a lot about it that I do not know. Và tất nhiên vẫn còn rất nhiều điều trong môn này tôi chưa biết hết. But I began by perceiving or realizing that there was something to learning how to curl. Nhưng mà sau đó thì tôi cũng hiểu rằng cái học chơi cái này nó cũng có cái hay của nó. Does anyone have an example of how they were first exposed to a physical or motor skill kind of circumstance? Các bạn có ai trong các bạn có từng những cái kinh nghiệm mà học một cái kỹ năng vận động kiểu đó không? Keep silence. Okay, well, we'll go on. Yeah. Let's look at the second level of motor skill learning. Chúng ta sẽ chuyển sang cái mức độ thứ hai, trong cái cấp độ thứ hai trong cái việc học kỹ năng vận động. Again, I would encourage you to follow along in your book. That may help you to know where we are. Tôi khích lệ các bạn là theo dõi trong sách khoa. Các anh chị em có đang theo dõi sách khoa không ạ? Trong hình như trong trang số 317, I want to check if they follow in the textbook. Anh chị em có đang theo dõi trong sách khoa không ạ? Có ạ. Dạ có đúng không ạ? Vâng. Cái này có trong sách khoa đúng không? Good. Chú Lâm, quên cô Hương có không? Có đấy ạ. Có đấy ạ. Đã thấy được rồi. Vâng. Good. Có sách khoa thì thầy. Okay, we're on unit 11. Chúng ta đang ở trong bài số 11. Okay. Sounds like they're with us. Okay, we're going to look at the second level of motor skill learning. Chúng ta sẽ xem cấp độ thứ hai trong việc học kỹ năng vận động. That is called set. Nó được gọi là chuẩn bị. This is a readiness to or getting ready to do something physical. Đây là khi mà người học chuẩn bị để làm một cái điều, để bắt đầu đụng tay đụng chân đấy. One example would be a learner that's someone who's learning to sew holds a needle in one hand and the thread in the other hand like this. Chẳng hạn nếu như một người chuẩn bị khâu chẳng hạn thì chuẩn bị dùng kim ở một bên đúng không ạ? Rồi chỉ ở phía bên kia. That person is ready to start. Người này sẵn sàng để bắt đầu. Do you guys understand heading a football? Yeah. Okay. Another example would be a learner assumes the proper stance to head a football. Hoặc là một người chuẩn bị cái tư thế đứng sẵn sàng để đón đầu quả bóng, ví dụ như vậy. Again, he has not done the activity yet, but is ready. Mặc dù người này vẫn chưa có hoạt động, nhưng mà anh ta sẵn sàng, thì đấy là cái cấp độ thứ hai. This is involving a number of senses. Cái việc đó nó cũng kéo theo sử dụng một số giác quan.
the learner would be aware of that the ball is about to come to him. Người học biết rằng là quả bóng chuẩn bị sẽ hướng tới anh ta. And he is watching with his eyes. Anh ta dùng mắt chăm chú theo dõi. His body is ready for action. Thân thể cũng sẵn sàng để hành động. And he is listening for the things that are around him that may help him to prepare for action. Anh ta cũng lắng nghe những cái điều xung quanh để chuẩn bị hành động. Heading a football is just part of a larger activity that we call football. Đón đầu một quả bóng nó chỉ là một cái phần nhỏ trong nguyên cả một cái bộ môn chơi bóng. So the next step is a little higher on the levels. Và cái bước tiếp theo là cái bước cao hơn một chút. This one is called guided response. Nó được chúng ta gọi ở đây là phản ứng mà có chỉ dẫn. The teacher guides the student to perform a skill. Người giáo viên hướng dẫn người học để thực hiện cái kỹ năng đó. In the example of sewing, trong cái ví dụ về việc khâu vá chẳng hạn, the student may, the teacher may stand beside or behind the student and guide them as they're putting the fabric in the sewing machine. Thì cái người dạy có thể đứng bên cạnh hoặc đứng đằng sau cái người học để người học đưa vải vào đúng cái vị trí ở trong chiếc máy khâu. The teacher might also instruct the student in pressing the pedal to start the machine. Người dạy cũng có thể hướng dẫn người học đạp cái bàn đạp đó để chuẩn bị khởi động máy. In this level, the teacher is involved directly in helping the student learn a particular skill. Ở trong cái cấp độ này thì người dạy trực tiếp tham gia, trực tiếp hướng dẫn cái người học để có được kỹ năng nào đó. My wife enjoys sewing. Vợ tôi rất là thích khâu vá. She has some big sewing machines. Vợ tôi có cái máy khâu rất to. And when our granddaughters visit, they really enjoy helping their grandmother sew. Và khi các cháu đến thăm bà thì rất thích là được giúp bà khâu vá. And it is very common for me to look in the sewing room and see my wife helping her granddaughters work with the sewing machine and actually sewing. Vâng, tôi thường xuyên nhìn thấy vợ tôi hay là bà đấy, người bà hướng dẫn cháu cách khâu vá trên chiếc máy khâu. So in that sense, she is guiding them in learning that skill. Đó thì trong cái trường hợp đó, trong cái cảnh đó thì là vợ tôi đang hướng dẫn đứa cháu của mình cái kỹ năng khâu vá. Another thing that many of us have done as parents is to guide our child or children in how to ride and pedal a bicycle. Một trong những cái điều nữa mà chúng ta những bậc cha mẹ cũng đã từng hướng dẫn con cái của mình, đó là dạy con cách đi xe đạp chẳng hạn. That usually involves a lot of physical connection with the child in the riding process. Thông thường trong cái quá trình học đó nó cũng đòi hỏi rất là lái xe đạp chẳng hạn, đi xe đạp ấy, nó cũng đòi hỏi rất là nhiều cái kỹ năng phối hợp. You may have one hand on the child's shoulder and the other hand on the handlebar of the bicycle. Yeah. Lúc đầu tiên đúng không ạ, thì đôi khi là bạn giữ một tay, bạn giữ em giữ cháu, và một tay giữ cái xe.
And you may be instructing the child to put his feet up on the pedal. Rồi bạn có thể hướng dẫn cháu đặt cái bàn chân trên cái bàn đạp của xe như thế nào cho đúng. And then you start running alongside the bicycle while the child pedals. Bạn có thể đi bên cạnh hay đỡ cháu khi mà cháu bắt đầu đạp xe. And the child is learning slowly how to pedal and guide and control the bicycle. Và từ từ thì cháu bé bắt đầu học được cái cách vừa đạp xe, vừa kiểm soát, vừa lái, tập trung như thế nào. I have had the privilege of doing this with my own sons and now with my grandchildren. Tôi có vinh hạnh được hướng dẫn chính các con trai của mình cách đi xe đạp và bây giờ cho các cháu nữa. Each time the child gets frustrated because they don't learn it or they're not able to do the skill immediately. Hầu như thì lần nào đứa trẻ cũng cảm thấy rất là bực bội bởi vì không học được ngay. And we call that practice. Và chúng ta gọi cái đó là thực hành, tập hay là tập. It is necessary to repeat these physical skills a number of times before a person becomes comfortable with it or proficient. Cần phải lặp đi lặp lại cái hoạt động đó nhiều lần để trước khi cái người đó mới thực sự có khả năng và hay là có cái kỹ năng đó. So talking about the bicycle again, the more a child practices, the more quickly they will learn to balance and eventually ride a bike on their own. Nói về đi xe đạp chẳng hạn, đúng không? Thì cái đứa bé càng tập nhiều thì sẽ càng nhanh học được cái việc giữ thăng bằng cũng như là tự. And as they learn better balance and control, the teacher takes a smaller role each time, and they're not as physically involved in the learning as they once were. Và càng học được cách giữ cân bằng cũng như là kiểm soát hay là lái xe đó, thì lúc bây giờ cái người dạy càng phải ít tham gia hơn. So this third level is very important. Như vậy cái cấp độ 3 này là cấp độ rất quan trọng. But it should be a temporary level. Nhưng mà nó phải là cấp độ tạm thời, tức là trong một thời gian thôi. It should lead to the next level, which we call habit. Và nó phải dẫn tới cái cấp độ tiếp theo và là cái cấp độ mà chúng ta gọi là thói quen. In this level, the learner has practiced many times. Ở cái cấp độ này thì người học đã thực hành cái kỹ năng đó rất nhiều lần. Until his response has become habitual. Đến mức cái phản ứng của anh ta bây giờ trở thành thói quen. Can someone tell me how a habit is different from something you do only once or twice? Các bạn ai đó cho tôi biết là cái thói quen thì nó khác gì so với một cái việc gì đó mà bạn chỉ làm 1 hoặc 2 lần, đúng không ạ? Nó khác gì? Dạ, tôi xin trả lời. Cái thói quen nó khác với cái việc bình thường của mình, đó là giống như là một cái sự phản xạ tự nhiên của mình đó. Ví dụ như dậy sớm 5 giờ thì cứ tới tầm 5 giờ là mình thức dậy. So habit like a natural response. The response becomes natural. But when to get up at 5 a.m. and just when 5 a.m. and then we wake up. Okay. Cho em trả lời ạ. Em That's a very good example. Thói quen là một cái việc làm mà không cần phải suy nghĩ mà có thể làm một cách dễ dàng ngay cả trong lúc, ví dụ như thói quen tôi để cái chìa khóa ngay cái chỗ đó, là trong cái vô thức mình cứ đi về là bỏ chìa khóa chỗ đó, là lúc quên là tìm cứ đến đó mà lấy.
So it becomes a part of us unconsciously. For example, in the place that I habit put my key there, and whenever I need a key, I just come there naturally. I always put my keys there. Very good. Those are very good examples, and thank you very much for sharing. What they all have in common is that a habit is something we do without a lot of thinking and preparation for it. It comes naturally. Vâng, cảm ơn các bạn đã đưa ra những cái ví dụ đều rất là tốt. Và có thể nói là thói quen đó là khi mà chúng ta đã làm nhiều khi không cần phải nghĩ và nó trở thành một phần rất tự nhiên. An example from our sewing activity, the learner or the person learning to sew would be able to just neatly hem a pair of pants without a lot of mistakes or difficulty. Ví dụ trong việc học khâu chẳng hạn, thì một người có thể đưa cái vải và bắt đầu khâu một cách rất là tự nhiên và không còn phạm lỗi nữa. Or in the case of a musician, the learner plays notes on the piano without looking at her hands. Trong trường hợp một nhạc công chẳng hạn, thì anh ta có thể chơi các cái nốt nhạc mà không cần phải nhìn vào cái bàn phím, không phải nhìn vào tay của mình nữa. I learned to type many years ago in high school. Hồi tôi học cấp 3, cách đây lâu lắm rồi, tôi cũng học cái cách đánh máy. I actually learned to type on a typewriter. Vâng, thực ra là hồi bây giờ chúng tôi học đánh máy là học trên cái máy đánh chữ, cái máy Most kids today have never seen a typewriter. Đa số những thanh niên ngày nay thì không còn nhìn thấy cái máy chữ đó nữa. And one thing that was required in typing class was to be able to type on the keys without seeing the letters. Và một trong những điều mà chúng tôi được yêu cầu trong cái lớp học này đó là đánh những cái chữ nhưng mà không được nhìn vào bàn phím. And I had to practice every day on a typewriter to learn where the letters were without looking at my fingers. Và tôi phải thực hành khá nhiều thời gian để có thể cứ đánh máy mà không cần nhìn vào tay, không cần nhìn vào cái chữ ở trên bàn phím. After many weeks, it became second nature to me. Và sau nhiều tuần thì cái đó đã trở thành một phần tự nhiên của tôi rồi. And now people see me typing on my computer keyboard and say, "Oh, I wish I could type like that, not just with one finger." Và bây giờ nhiều người khi nhìn tôi đánh máy ở trên cái máy tính thì nói ôi giời, ước gì tôi đánh được như ông chứ không phải mổ cò giống như tôi. But I have become skilled at that because it has become a habit. Nhưng mà tôi có được cái kỹ năng đó bởi vì cái đó đã trở thành thói quen của tôi rồi. At this level, the learner is able to do things without any direct instruction. Ở cấp độ này thì cái người học có thể làm một cái điều gì đó mà không cần sự hướng dẫn, không cần sự chỉ dẫn trực tiếp nữa. And he or she is able to master more complex activities. Và người này có khả năng thực hiện một số những cái hoạt động phức tạp hơn. Do you have can you think of other examples of this kind of learning that's helpful even in a church setting? Các bạn có thể nghĩ một cái ví dụ nào đó cũng liên quan đến cái cấp độ học kỹ năng này mà có liên quan đến hội thánh được không? Trong bối cảnh hội thánh.
What are some habits we encourage when people have a daily quiet time? Một số những cái thói quen mà chúng ta khích lệ người ta khi mà có thì giờ tĩnh nguyện là gì ạ? Không hiểu câu hỏi giờ tĩnh nguyện. Can you clarify the question? Restate the question. Yep. When a person spends time in prayer and Bible study, we often encourage them to memorize scripture. Lấy ví dụ chẳng hạn là khi chúng ta dành thời gian để cầu nguyện hoặc kinh thánh, chúng ta thường cũng khích lệ người ta có thói quen thuộc lòng cái câu gốc, thuộc lòng kinh thánh. As a person does this each day, they remember more and more scripture. Khi người này làm cái điều đó hàng ngày thì anh ta sẽ càng ngày càng nhớ nhiều câu kinh thánh hơn. This is a form of habit. Đây cũng là một dạng thói quen. And when we know scripture in our hearts, God through his spirit often calls that up in times of need. Và khi chúng ta thuộc lòng kinh thánh thì Đức Chúa Trời bởi thần của Ngài bởi thần của Ngài thì là có thể nhắc nhở chúng ta những lúc chúng ta cần. When scripture encourages us to hide God's word in our hearts, bởi vậy cho nên khi kinh thánh khích lệ chúng ta giấu lời Chúa trong lòng, that is encouraging us to make scripture and scripture knowledge a habit in our lives. Điều này khích lệ chúng ta có cái thói quen nhớ kinh thánh trong cuộc sống của chúng ta. So there is some spiritual application for developing a habit or a good habit. Yeah. Cho nên là cũng có một cái khía cạnh thuộc linh nhất định trong cái việc phát triển những thói quen. Any questions about this? Chúng ta có câu hỏi gì về phần này không ạ? Okay, let's move to our last one then. Chúng ta sẽ chuyển sang cái bước kế tiếp rồi. The highest level of motor skill response, mức độ cao nhất trong cái việc kỹ năng vận động. This is called complex overt responses. Được gọi là phản ứng ở cái cấp độ phản ứng phức tạp trực quan. And it means that performance of the motor skill has become automatic. Điều này có nghĩa là cái việc thực hành cái kỹ năng kỹ năng vận động, kỹ năng trực quan nó trở nên tự động rồi. Several examples of this might apply. Chúng ta có thể xem một vài ví dụ thế này. For our person who's learning to sew, đối với người học khâu chẳng hạn, their skills have advanced to the point that they can make a complete dress or a suit. Thì cái kỹ năng của họ có thể phát triển đến mức là họ có thể may nguyên cả một cái bộ vest chẳng hạn. They have been able to learn the different techniques and put them all together to create a final product. Họ có thể học những cái kỹ năng khác nhau và bây giờ tạo thành một sản phẩm cuối, kết hợp và tạo thành một sản phẩm cuối, sản phẩm hoàn chỉnh. Another example in music is that a
student is able to sing a complex musical selection. Trong ví dụ về âm nhạc chẳng hạn thì một người học có khả năng trình diễn một cái tác phẩm phức tạp hoàn chỉnh. And the last one is a student being able to perform a piano recital very well and with confidence. Và cái mức nữa chẳng hạn như là chơi một cách tự tin, những cái bản nhạc, những cái tác phẩm phức tạp. So at this level, you would be able to see several things. Như vậy ở cái mức này thì bạn có thể nhìn thấy một số điều. For the learner, many actions have become a matter of habit that they've practiced over and over. Yeah. Đối với người học thì rất nhiều phần trong cái kỹ năng này đã trở thành một thói quen, họ được tập đi tập lại. They are able to perform a number of complex acts. Họ có khả năng thực hiện một số những cái hành động phức tạp. And their performance is automatic. They still practice, but they have the basic skills that make the practicing much easier. Yeah. Và rất nhiều phần trở nên mang tính tự động. Người ta vẫn thực hành, vẫn còn tiếp tục thực hành, nhưng mà cái việc thực hành bây giờ trở nên dễ dàng, cái việc tập luyện của họ bây giờ trở nên dễ dàng hơn nhiều. And after much practice and mastering the basic skills, they are confident and have very little uncertainty about being able to do that. Yeah. Và trải qua rất nhiều thực hành như vậy thì bây giờ họ có một cái độ rất tự tin và để thực hiện kể cả những cái việc rất phức tạp, những cái thao tác rất phức tạp. The first sermon I preached was horrible. Cái bài giảng đầu tiên mà tôi giảng nó thật là kinh khủng. I think it lasted maybe 1 minute. Tôi nghĩ rằng nó chỉ kéo dài được một phút. I was extremely nervous. Tôi vô cùng căng thẳng. And my thoughts did not seem to come together very well. Và những cái suy nghĩ của tôi nó không được tuần tự lắm. But my church was very merciful. Nhưng mà hội thánh của tôi rất là thương xót. They actually asked me to preach more. Họ còn đề nghị tôi cứ tiếp tục giảng thêm. There were people who gave me guidance in how to prepare a sermon. Có thể nói họ cũng là những người đã hướng dẫn tôi trong cái việc chuẩn bị bài giảng. I watched and listened to recorded sermons. Tôi cũng có cái thói quen ghi lại những cái bài giảng, ghi âm lại những bài giảng. And I heard I listened to my pastor's sermons. Rồi tôi cũng nghe bài giảng của mục sư của mình. I slowly began to be better at delivering a sermon. Và từ từ một cách chậm chạp tôi trở nên một người giảng tốt hơn. I'm still not great. Tôi vẫn chưa phải là thực sự là thành thạo. But I do have a level of confidence and an ability that I did not have in the beginning. Nhưng mà bây giờ tôi cũng có cái mức độ tự tin nhất định và một số những khả năng mà hồi đầu tôi chưa có. The same is true for teachers. Cũng như vậy đối với việc dạy học nữa. Teachers have to learn their craft just like an athlete does. Người dạy học cũng sẽ phải rèn luyện những kỹ năng của mình giống như là những vận động viên thể thao. It takes guidance. Nó cần sự hướng dẫn. That's why colleges usually expect a teacher to be what we call a practice teacher. Vì vậy cho nên các cái trường học đều chờ đợi là những giáo viên phải là những giáo viên biết thực hành, biết dạy thực hành. And as they practice, experienced teachers guide their learning and help them to do better.
Ở trong các trường cũng có những cái giáo viên gọi là giáo viên thực tập nữa, và trong khi giáo viên đã đang thực tập thì có những giáo viên kinh nghiệm hơn hướng dẫn cho những giáo viên thực tập đó. Over time, Và sau thời gian the teacher gets better and better. thì cái người giáo viên sẽ trở nên dạy tốt hơn. And eventually they may become a master teacher. Và cuối cùng có thể trở thành một người giáo viên giáo viên giỏi, giáo viên đầy kinh nghiệm. At those levels, teachers or athletes or musicians are operating at complex overt response level. Vâng, và cái chờ đợi đó là mỗi một người cuối cùng sẽ trở thành bước vào được cái cấp độ này, là cấp độ phản ứng phức tạp trực quan trong việc học một cái kỹ năng vận động. I'm sorry, that was a long sentence. That's all right. So we often grow weary when we see someone doing a skill very well who has learned it over a very long time, and we're just learning. It can be very frustrating when we can't do it that well. Nhưng mà đôi khi mà chúng ta mới học một cái kỹ năng nào đó và chúng ta nhìn vào những người mà đã gọi là thành thợ như thế này, chúng ta cảm thấy quá choáng ngợp và cảm thấy thất vọng, hy vọng và nghĩ rằng mình không thể làm được điều đó. So as a teacher, much of our responsibility is to give gentle guidance and a lot of encouragement. Và vì vậy cho nên như là người giáo viên thì phần rất quan trọng của chúng ta là biết động viên khích lệ người học. And it's always good to remember that there have been times in our own lives when we didn't know much and had a lot to learn. Và luôn luôn nhắc nhở cho chính mình cũng như cho họ rằng cũng đã có lúc trong đời của chúng ta cũng chưa biết nhiều và làm cái việc đó cũng chưa được tốt lắm. And again, this area of motor skill learning may not be something we do a lot of now, but it is an important learning area for us to be aware of as teachers. Và vâng, nhắc lại là mặc dù trong hội thánh thì cái phần về kỹ năng vận động này chúng ta có thể không sử dụng nhiều lắm, nhưng mà đây cũng là một cái lĩnh vực học tập quan trọng mà chúng ta cần ý thức được. Any questions? Có ai có câu hỏi nào không ạ? It seems no questions. Okay. Let's take about a 10-minute break and we'll begin the next unit, unit 12. Chúng ta sẽ nghỉ giải lao ít phút nhé, rồi xong đó chúng ta sẽ học bài số 12. Okay? Yeah, thank you. All right, I'll see you in a minute. Chúng ta nghỉ giải lao 10 phút anh chị em nha. Yeah.
There you are. Yep. You ready? Yep. Okay, welcome back. Vâng, chào mừng các bạn quay trở lại. We're going to move to the next unit, which is evaluation of learning. Chúng ta sẽ chuyển sang cái bài tiếp theo, và cái bài đó là về việc đánh giá việc học. This is not a word that most students like to hear. Đây không phải là từ mà nhiều sinh viên thích nghe. We're going to talk about testing. Chúng ta sẽ nói về bài kiểm tra, thi cử. A way to look at test is as a performance used to show that the learner has achieved a learning goal. Và đây là một cái cách để làm gì ạ? Để đánh giá xem là người học đã đạt được những cái mục tiêu học tập đề ra hay chưa. Why do a lot of people not like tests? Tại sao nhiều người không thích thi cử, kiểm tra? Yep. Tests do not have to only be written exams. Và bài thi không nhất thiết phải là lúc nào cũng phải là một bài thi viết. It's anything that helps us to measure how well a person is meeting a learning goal. Đây có thể là bất kỳ một cái cách thức nào khác để nhằm đánh giá là người học đã đạt được những cái mục tiêu học tập hay chưa. And without testing, it is difficult, if not impossible, for the teacher to know what is being learned by the student. Và không có việc thi cử kiểm tra này ấy, thì người dạy sẽ không thể biết được là người học, hầu như là không thể biết được người học đã đạt được những cái mục tiêu đặt ra hay chưa. Testing indicates for the learner how well they're doing, but it also helps the teacher. Như vậy cái bài kiểm tra nó giúp cho người học biết được mình học đến mức độ nào, nhưng đồng thời cũng giúp cho cả giáo viên nữa. If the majority of a class fails a test, either the test was not well done, or the students did not learn the information over which they were tested. Yeah. Thì nếu như đa số sinh viên bị trượt thì có thể hoặc là cái bài thi đó, bài kiểm tra đó nó chưa được soạn tốt, hoặc là đa số sinh viên đã chưa học được, chưa đạt được cái mục tiêu học tập. So testing can be beneficial to both student and teacher. Như vậy cho nên là những cái bài thi cử kiểm tra nó ích lợi cả cho giáo viên lẫn cho học viên. And we're going to look at testing for two different levels of learning. Và chúng ta sẽ xem xét việc kiểm tra hai mức độ học tập khác nhau. The first level is knowledge and understanding. Mức độ thứ nhất đó là hiểu biết. Do you remember our little staircase? Các bạn còn nhớ các cái bậc thang, cái hình bậc thang của chúng ta không? It showed the different levels of learning. Knowledge was the first one. Thì ở đó cho thấy các cái mức độ học khác nhau, và biết là mức độ đầu tiên, thấp nhất. And it moved up to each of the levels for a total of 5. Sau đó là tiếp theo, có các cái bước tiếp theo, và tất cả có 5 bước tất cả. So one guideline for effective testing Và một trong những cái hướng dẫn cho một cái bài thi hiệu quả is to ask for the same or very similar form of response. Đó là hỏi hay là yêu cầu cùng hoặc là trong một cái hình thức rất giống như vậy,
một cái dạng đáp ứng giống hệt hoặc là trong cùng một hình thức như vậy mà đã được nêu ra ở trong cái câu nói về chỉ số mục tiêu. The same response as is called for in the goal indicator statement. Lấy ví dụ này, trong cái phần biểu hiện hay là chỉ số đánh giá đấy, chúng ta đã đề ra là người học viết được ví dụ 10 điều răn. So what this is saying is that when you write your learning goal, you're also writing indicators or objectives that the students are supposed to learn. Thì khi bạn mà viết ra mục tiêu của mình ấy, thì bạn cũng viết ra những cái chỉ số để đánh giá được là học viên đã đạt được cái chỉ tiêu đó, đã đạt được cái mục đích đó. And the purpose of testing is to determine how well they have learned the information covered by the indicator. Và mục đích của việc kiểm tra là để xem là cái người học đã nắm bắt được cái mục đích hay cái mục tiêu mà như cái chỉ số đã đưa ra như thế nào. Here's an example. Đây chúng ta lấy một ví dụ thế này. In writing a goal, and the indicator or one indicator is that the learner would write the 10 commandments in order from Exodus 21 through 17. Chẳng hạn khi mà chúng ta đề ra mục đích học tập và có một cái chỉ số hay cái biểu hiện mà chúng ta đưa ra là như thế này, đó là người học viết được 10 điều răn theo đúng trình tự từ sách Xuất Ai Cập ký chương 20 từ câu 1 đến câu 17. So a way to test that indicator would be to ask the very thing that it said. Vâng, và một cái cách để kiểm tra cái điều này đó là hỏi chính cái điều mà chúng ta đã đặt ra đó. That would be to write the 10 commandments. Cái bài kiểm này mà trong trường hợp này đó là viết ra 10 điều răn. Now it may be in the form of a test question, but it should be a very close statement to what the indicator is saying. Cái hình thức của nó có thể là dưới dạng câu hỏi, nhưng mà nó cũng rất là giống với cái phần biểu hiện hay là cái chỉ số mà chúng ta đề ra. Và cụ thể trong trường hợp này đó là viết 10 điều răn theo đúng thứ tự từ Xuất Ai Cập ký chương 20 từ câu 1 đến câu 17. Now there is some important information given in this indicator. Có một vài cái thông tin quan trọng được đưa ra ở trong cái biểu hiện hay cái chỉ số này. So when the indicator said the learner will write the 10 commandments, that gives us a clue as to the level of learning that is involved. Khi mà trong cái biểu hiện nó nói rằng là người học sẽ viết ra, thì cái đó nó cũng gợi ý cho chúng ta biết là cái mức độ học tập ở đây là ở mức độ nào. This indicator is for the knowledge level. Cái chỉ số này cho biết rằng có cái từ viết ra như vậy, nó cho biết rằng là cái việc học ở đây đang ở mức biết thôi. This is considered to be a verbal indicator. Cái này được coi là cái chỉ số động từ mà thể hiện bằng động từ. And in this case, verbal is more than just spoken. Và trong trường hợp này thì động từ không phải chỉ là cái nói ra. It's anything that uses words, either written down or spoken. Mà ở đây là bất kỳ một cái điều gì mà có sử dụng những cái từ ngữ, dù là có thể được nói ra hay là viết ra. So the indicator gives a specific item or a specific information to be learned. Như vậy thì trong cái biểu hiện này hay là trong cái bản dịch của chúng ta dịch là biểu hiện học tập nó cho chúng ta biết được cái điều mà cần phải học. The indicator is written with very specific language. Và nó được viết trong một cái ngôn ngữ, trong hình thức ngôn ngữ cũng rất là đặc trưng.
How many commandments does it ask to be written? Ở đây được yêu cầu là phải viết ra bao nhiêu điều răn ạ? And what are the other specific instructions in this indicator? Và có cái hướng dẫn cụ thể gì nữa trong cái biểu hiện học tập này? It's asking for the 10, number 10 commandments. Ở đây đó nói đến 10 điều răn. To be written in order. Và được viết ra theo trình tự nữa. From a particular Bible passage from Exodus 20, 1 through 17. Từ một đoạn kinh thánh cụ thể, ở trong trường hợp này là Xuất Ê Tô Ký chương 20. So the test item would be consistent with the indicator in that it's asking the student to do the same thing. Như vậy ta thấy rằng cái bài kiểm thì nó nhất quán với lại cái phần mục tiêu hay là cái phần biểu hiện học tập, tại vì nó đề nghị sinh viên là làm cùng một cái điều như thế. So as you write a goal and the goal indicators, keep in mind that testing needs to be very close to, if not an almost repeat of the indicator. Cho nên tôi nhắc lại là cái trong cái bài kiểm nó gần như là giống hoặc là thậm chí là lặp lại với cái phần trong biểu hiện học tập. Let's look at number 2. Giờ chúng ta xem phần số 2. Both the indicator and the test or test question should relate to the same content. Cả cái phần biểu hiện học tập lẫn cái bài kiểm tra cần phải liên quan đến cùng một nội dung. Here, you want to be. Go ahead. It's okay. Yeah, you finish. Continue. Okay. You want to be sure that when you write a test question or come up with a way to test for this indicator, khi các bạn viết câu hỏi cho bài kiểm tra, that you are dealing with the same information or content. Thì tôi nhắc lại là nó phải nhất quán với lại cái phần biểu hiện học tập, đề cập về cùng một nội dung. In other words, the test question should deal with the same information. Your textbook shows an incorrect way to do that on page, in my book, 343. Vâng, và trong sách giáo khoa các bạn cũng đưa ra cho một vài cái ví dụ cho biết rằng là cái cách làm không đúng khi mà học thì một đằng mà kiểm tra thì một nẻo. The indicator and the test need to match in the form of response. If the indicator, go ahead. Như vậy là cả bài kiểm lẫn cái phần biểu hiện học tập nó cần phải đề cập đến cùng một nội dung trong cùng một dạng thông tin. My example, a student lists the names of the original 12 disciples. Lấy ví dụ trong ví dụ của tôi đưa ra là cái phần biểu hiện học tập đó là học viên liệt kê ra dạy tên của 12 vị sứ đồ. And the test says to write the names of the original 12 disciples. Cái bài thi, cái câu hỏi thi này là hãy viết ra tên của 12 sứ đồ đầu tiên. So for this purpose, list and write are typically the same kind of response.
Trong cái mục đích này thì cái phần cái động từ yêu cầu là liệt kê hay là viết ra thì thực ra nó cũng giống nhau. Now, I know this is picky, Tôi biết rằng cái này hơi but it would not be appropriate, according to the indicator, to ask for the names of the 12 apostles after Christ resurrected. Okay. Can we say that again? Okay. Nhưng chẳng hạn nữa bây giờ mà chúng ta trong cái câu hỏi thi đó là nó sẽ hơi khó hơn này, nếu như lại chúng ta lại hỏi là hãy viết tên của 12 vị sứ đồ sau khi Chúa Giêsu đã phục sinh. That would be an example of changing the content of the question from what the indicator was asking for. Nếu mà chúng ta đặt cái câu hỏi thi như vậy là chúng ta đã đang thay đổi cái nội dung rồi của cái phần biểu hiện học tập mà chúng ta đề ra lúc ban đầu với lại cái câu hỏi của bài thi. Does that make sense? Chúng ta hiểu cái ý này không ạ? Yeah. Các sinh viên hiểu không? I know that this may you may not fully understand the need for this level of goals and indicators and testing. It may be done more informally in a Bible class or a Sunday school class. Yeah. Tôi biết rằng là các bạn có thể cũng chưa quen lắm với cái phần này, nhưng mà thông thường thì những cái trường kinh thánh hay là những cái trường Chủ nhật, khóa học kinh thánh ấy, thì nó thông thường là người ta cũng phải thiết kế như vậy. Testing may be done more informally just by asking questions. Nhưng mà trên thực tế thì đôi khi chúng ta cái phần bài kiểm ấy, chúng ta làm một cách nó không được bài bản, không được chính thức như thế này, và đơn giản là cứ thế đặt câu hỏi thôi. But as you plan for what you want to teach, nhưng khi bạn lên kế hoạch cho cái điều mà bạn muốn dạy, it is important that you minimize confusion by asking the correct questions in a testing format. Thì một phần cũng quan trọng nữa là các bạn cũng làm giảm thiểu đi những cái sự bối rối cho học viên bằng cách là đặt những cái câu hỏi thi nó cũng nhất quán với cái phần mục tiêu học tập đề ra. And it's even more important when you're speaking through a translator. Chứ I was just making a joke. I said it's harder even when I'm working through a translator. Đặc biệt là còn khó hơn nữa khi mà tôi phải làm cái này lại qua một người phiên dịch nữa. Yeah. But Joseph does a good job. Thank you. So we want to be sure that we're staying consistent with the indicator in both the content that it's related to as we test, but also in the same level of learning, so that if it's are using the same skills and understandings. Người thầy nhắc lại là nó cần phải có cái sự nhất quán giữa cái bài kiểm với lại cái biểu hiện học tập, và không những chỉ trong cái nội dung nhưng mà cả trong cái mức độ học tập nữa. Chẳng hạn như chúng ta đang yêu cầu là mức độ hiểu biết thì cái bài thi của chúng ta nó cũng phản ánh ở cái mức độ đó. Okay, can you look in your textbook and find this chart? Bạn có thể nhìn trong sách giáo khoa của mình và tìm thấy cái đồ thị này không? You see that in yours? No, what page is it? It's do you have the English version? Yeah, I have. 344. 344. Yeah. Okay. Có cái bảng mà cái tiêu đề của nó là mức độ học tập ở trong cái phần này, không biết anh chị em tìm thấy không? And you can direct them to that page in their book. Yeah, let me
Here 349, trang 349. Chúng ta tìm được chưa ạ? Do they see that? Dạ. Okay. The next guideline is that both the indicator and the test should relate to the same level of learning. Đó, cái hướng dẫn tiếp theo như đã nói, đó là cả cái phần biểu hiện học tập lẫn các bài kiểm tra phải phản ánh cùng một cấp độ học. And what you see in your textbook should be familiar information. Cái mà các bạn nhìn thấy được trong cái bảng ở trong sách giáo khoa trong trang 349 ấy, có lẽ các thông tin trên đó bây giờ các bạn đã phải quen thuộc rồi. These are levels of learning in knowledge and understanding. Đây là các cái cấp độ học tập trong hiểu và biết. So much of what we often see in test is at a knowledge level. Và chúng ta thấy rằng phần lớn của những gì chúng ta nhìn thấy trong các bài kiểm thường thường là ở mức độ biết. It's simply quoting back to the teacher something that has been taught, just knowledge. Đơn giản là ghi lại hay nhớ lại những gì mà người giáo viên đã dạy. Thì như vậy đây chỉ là biết thôi. And here, if the indicator is the learner should quote John 3:16. Chẳng hạn như trong biểu hiện học tập là người học phải trích được Giăng chương 3 câu 16. But if the test question says write a paraphrase of John 3:16, that's at a different level of understanding. Nếu như trong cái bài kiểm tra lại hỏi rằng là hãy diễn giải lại Giăng chương 3 câu 16 bằng những ngôn từ của mình, thì đây là cái mức độ hiểu khác đây. So the level of knowledge, or I'm sorry, the learning level that the indicator states should be the same level for the test question or the testing instrument. Và nhắc lại cái nguyên tắc ở đây, đó là cái cấp độ học ở phần biểu hiện học tập nó cần phải giống như là cái cấp độ học ở phần bài kiểm. So in the case of the test question here, that is on a comprehension level rather than a knowledge level. Nếu mà chúng ta đặt cái câu hỏi như vừa rồi liên quan đến Giăng chương 3 câu 16 ấy, thì cái phần kiểm nó lại ở mức độ hiểu chứ không phải là mức độ biết nữa. And if the teacher wanted to teach on the comprehension level, it would be very simple to simply adjust the indicator. Và nếu như người giáo viên muốn bài kiểm tra là ở mức độ hiểu đó, thì chúng ta đơn giản là phải điều chỉnh cái biểu hiện học tập. So that the indicator would say the learner should paraphrase John 3:16. Và cái phần biểu hiện học tập nó sẽ phải là người học diễn giải câu Kinh Thánh Giăng chương 3 câu 16. Then the indicator and the test would be on the same level of understanding and knowledge. Khi ấy thì cái biểu hiện học tập và cái bài kiểm nó sẽ cùng ở trong một mức độ là mức độ hiểu. Again, failure to make these the indicator and the test relate to the same level of learning can leave a great confusion for the learner in what is expected on a test. Còn nếu mà cái việc biểu hiện học tập với lại cái bài kiểm mà nó lại ở hai cấp độ khác nhau thì nó sẽ có thể gây cho học viên rất bối rối. Okay. Those are the three. Let me go back and touch these one more time. These are test
guidelines that relate to the understanding, the knowledge and understanding level of learning. Tôi nhắc lại là đây chúng ta đang nói đến một số điều liên quan đến bài kiểm ở mức độ biết và hiểu. So we want to be sure that the indicator and the test are of similar form. Thì chúng ta muốn là gì? Cái phần biểu hiện học tập và cái bài kiểm nó phải trong cùng một hình thức. And secondly, that the indicator and the test should relate to the same content. Và nguyên tắc thứ hai đó là biểu hiện học tập và bài kiểm cần phải liên quan đến cùng một nội dung. And thirdly, that both the indicator and the test should relate to the same level of learning. Nguyên tắc thứ ba đó là cả biểu hiện học tập lẫn bài kiểm cần phải liên quan đến cùng một cấp độ học. Okay, there's also another set of levels of learning that we want to look at. Chúng ta cũng biết rằng là còn có một loạt những cái cấp độ học tập khác. And that's evaluation of attitudes. Joseph, that's on page 352 of my book. Chúng ta sẽ chuyển sang cái phần nói về đánh giá thái độ trong trang 352 trong sách tiếng Anh. Đánh giá thái độ trong tiếng Việt là Did you find it? 357 đấy. Okay. The first principle, first of all, testing attitudes is much more difficult than just testing for knowledge or comprehension or understanding. Trước hết phải nói rằng là cái việc đánh giá hay là kiểm tra thái độ nó khó hơn nhiều so với kiểm tra kiến thức và kiểm tra sự hiểu biết. If you're simply wanting to know what a person knows, that is relatively easy to determine. Để biết, để xác định được là một người có biết hay không thì tương đối dễ. If you want them to indicate a higher level of understanding, you simply ask them to restate what they know in different words. Và để xem họ có hiểu hay không, đôi khi bạn chỉ cần đơn giản là đề nghị người ta nói lại cái thông tin đó nhưng mà bằng cách diễn giải lại theo ngôn từ của họ. And you can move up to each step from there. Và bạn có thể chuyển lên những cái mức cấp độ học tiếp theo từ đó. But when it comes to attitudes, those are very hard to measure. Nhưng mà khi nói đến thái độ thì thái độ là cái rất khó đánh giá, rất khó đo lường. We do not normally have our attitude written on our forehead. Thông thường thì những thái độ của bên trong của chúng ta nó không được viết ra trước mặt, viết ra trên trán của chúng ta. So it's harder to discern on the part of the teacher. Vì vậy cho nên nó khó xác định hơn. Người giáo viên khó xác định được thái độ của học viên hơn. And it often takes longer to evaluate attitudes than it does to just evaluate knowledge or understanding. Vì vậy cho nên là đánh giá thái độ nó cũng mất nhiều thời gian hơn so với việc là đánh giá kiến thức hay là đánh giá sự hiểu biết. So the first principle we need to remember here is to wait for learners. Và nguyên tắc thứ nhất ở đây đó là đợi học viên. Wait for learners to make their own, make on their own the responses that are called for. Đợi học viên tự thực hiện các cái phản ứng cần thiết. So if the indicator is to demonstrate an attitude of concern for the poor, lấy ví dụ trong biểu hiện học tập chúng ta đề ra đó là thể hiện thái độ quan tâm đến người nghèo. It would probably require a test would require observing the learner doing something to help the poor more so than just answering a question on a test.
Thì trong cái phần bài kiểm có thể nó sẽ phải là quan sát được người học làm một cái hành động gì đó cho người nghèo, không phải chỉ là như việc là để hoàn thành để làm cho xong bài kiểm. Even at this, expecting a learner to demonstrate an attitude of concern for the poor would still be more difficult to measure. Ngay cái việc đó là được quan sát thấy người học biểu hiện lòng quan tâm cho người nghèo, nó cũng rất là khó đo lường. Because we have to determine if the student is actually helping because they are concerned for the poor or just to meet the requirements of the class. Đó, bởi vì chúng ta cũng không biết được người đó làm hành động đó là vì lòng quan tâm với người nghèo hay là chỉ vì làm để hoàn thành cái bài kiểm tra mà thôi. A negative example of this would be the fact that Judas Iscariot was with Jesus for 3 years. Một ví dụ tiêu cực cho điều này đó là Judas Iscariot ở với Chúa Giêsu 3 năm. Jesus taught that very many positive spiritual things. Chúa Giêsu chắc chắn là đã dạy rất là nhiều những cái bài học thuộc linh tốt. But it was obvious at the end of those 3 years that Judas did not accept Jesus' teachings. Và rõ ràng là trong cuối của cái giai đoạn 3 năm đó thì Judas Iscariot đã không tiếp nhận những gì Chúa Giêsu dạy dỗ. It took a long time for Judas' heart to really be revealed. Mất tương đối lâu để cái lòng của Judas Iscariot được bày tỏ. On the more positive side of that, it often takes time for the good attitudes of learners to be revealed in their own life and habits. Và đã nhắc lại là nó cần mất nhiều thời gian hơn thì để cho cái thái độ yêu cầu ấy nó được thể hiện ra trong đời sống của người học. So evaluation of attitudes takes a longer time. Cho nên việc đánh giá thái độ ấy, nó mất nhiều thời gian hơn nhiều. A second, where is it? There it is. The second principle here is to accept representative responses. Cái nguyên tắc thứ hai đây đó là thừa nhận phản ứng tiêu biểu. When we're teaching, we should not list all of the possible indicators of an attitude change. Trong trang 360 đó, khi chúng ta dạy thì giáo viên rõ ràng không thể liệt kê hết mọi biểu hiện liên quan đến thay đổi thái độ. In the example here, the indicator says that the learner demonstrates an increased interest in missions. Ví dụ trong cái đây biểu hiện học tập đưa ra đó là người giáo viên người học thể hiện thái độ quan tâm đến công việc truyền giáo. So from the judgment of the teacher, attending a missions conference would fulfill the indicator. Thì trong sự đánh giá của giáo viên, có thể cái việc mà người học viên tham gia một cái hội thảo truyền giáo có thể được coi như là việc đáp ứng được cái biểu hiện học tập này. This would be particularly true if the learner attended the missions conference without it being a requirement from the teacher. Yeah. Điều này đặc biệt có thể đúng khi mà cái người học tham gia cái hội nghị về truyền giáo đó mà hoàn toàn không do giáo viên yêu cầu. That would indicate
an interest on the part of the learner that went beyond just a class requirement. Cái đó nó chỉ ra cái sự quan tâm của người học mà không phải chỉ là do yêu cầu của môn học. So again, for attitudes, we have to look in a broader sense to determine if the indicator is being met. Như vậy một lần nữa về cái thái độ ấy, thì chúng ta phải nhìn vào có một cái nhìn rộng hơn để chúng ta mới biết được là cái biểu hiện học tập đó đã được đáp ứng hay chưa. So the goal or indicator statements for attitude need to be a little more broad than they would be for the knowledge and understanding levels. Vậy cho nên cái câu mà nói về biểu hiện, cái câu mô tả biểu hiện học tập của cái phần thái độ ấy, nó phải rộng hơn so với cái việc so với những câu mà mô tả về mức độ học tập ở mức độ hiểu biết hoặc là kiến thức thôi. And much of the evaluation for attitudinal indicators is left up to the judgment of the teacher. Vâng, và đó, rất nhiều phần lớn những cái đánh giá về thái độ này ấy, nó phụ thuộc vào cái sự phán đoán, cái sự nhận định của chính người giáo viên. The third step, và cái bước thứ ba, is our third guideline, hay là cái hướng dẫn thứ ba, measuring the attitude learning is much harder than measuring for knowledge, understanding and motor skills. Đó là chúng ta phải chấp nhận rằng là đánh giá thái độ, đánh giá cái sự thay đổi thái độ là khó hơn nhiều so với việc đánh giá học để lấy kiến thức, để lấy sự hiểu biết hay là cái kỹ năng vận động. So here are some examples on the receiving level of attitude. Let's talk about the receiving level. Chẳng hạn chúng ta nói về cái mức độ tiếp nhận đi. This is simply the learner has become aware of something to be learned. Ở đây mới chỉ đơn giản là người học ý thức rằng có cái gì đó cần phải học. This may be simply seeing a poster about missions. Có thể đơn giản là mới nhìn thấy được một cái tờ cổ động về công tác truyền giáo chẳng hạn. So it is difficult for the teacher to test on this level if we don't know that they've seen a poster or something like that. Người giáo viên khó để đánh giá cái mức độ này nếu như chúng ta không biết rằng là người học đã được nhìn thấy một cái bức tranh cổ động về truyền giáo hay chưa. The next level is responding. Cái mức độ tiếp theo đó là đáp ứng. Sorry. This is where the learner shows interest. Đây là khi mà người học bày tỏ sự quan tâm. Again, it may be very hard to see the level of interest that is being shown. Một lần nữa lại rất là khó để được nhìn thấy cái mức độ quan tâm được thể hiện ra. It may be great excitement. Có thể là bày tỏ sự phấn khích. Or they may just say, "Oh, that looks interesting." Hay họ có thể nói rằng trông cái đấy cũng hay đấy. It's only when they are willing to make a commitment that the next level is achieved, and that's valuing. Và chỉ khi mà cái người học bày tỏ làm cái sự cam kết thì và cái này có liên quan đến việc coi trọng. Again, it would be much easier to test for knowledge or understanding or even a motor skill than these three areas these areas that we're looking at. Nhắc lại một lần nữa đó là kiểm tra về hiểu biết, kiến thức rồi là thậm chí là kỹ năng vận động cũng dễ hơn nhiều so với việc đánh giá về thái độ.
The fourth level is organization. That's when, go ahead. Mức độ tiếp theo đó là tổ chức. That's when the learner makes decisions based on values. Khi mà người học bắt đầu làm cái quyết định dựa trên cái hệ giá trị. This would be to not only recognize, make a commitment to attend a meeting, but to give money to that organization. That would be a much higher level of attitude change. Ví dụ như là không chỉ là tham dự cái hội nghị truyền giáo, nhưng mà chẳng hạn là dâng hiến tiền cho cái tổ chức truyền giáo đó. And then the last or highest level is what we call characterization. Và cái mức độ cao nhất là chúng ta đã gọi là gì đấy ạ? Hòa đồng hay tương đồng. This is where the learner's lifestyle reflects a change in attitude. Khi cái lối sống của người học nó phản ánh cái thái độ được thay đổi. It may be as simple as committing to help that organization with a project. Có thể chẳng hạn đơn giản là giúp đỡ cho cái tổ chức truyền giáo đó trong một cái dự án nào đó. Or it may be as significant as changing a college major to go in a different direction. Hay là ví dụ như là thay đổi cái ngành học ở trong trường đại học để đi theo một hướng khác, để cuộc đời mình đi theo một hướng khác. I have a friend who planned to be a doctor. Tôi có một người bạn nó có kế hoạch để học làm ngành bác sĩ. And when he became a committed follower to Jesus, his attitude changed. Khi anh ta trở thành một người cam kết theo Chúa Giêsu thì thái độ của anh ta đã thay đổi. He eventually felt called to become a pastor. Và cuối cùng anh ta cảm nhận sự kêu gọi để trở thành một mục sư. And he has been doing that for more than 40 years. Và anh ta đã làm điều đó trong hơn 40 năm qua. It has become his lifestyle rather than being a physician. Tất nhiên thì đây tức là nó sẽ trở thành cái cuộc đời của anh ấy rồi, chứ không phải chỉ là một cái sở thích. So let's summarize this area of testing a bit. Chúng ta tóm tắt lại một chút về cái khía cạnh kiểm tra đánh giá này. First of all, as we write our learning goal, we need to do some, be very careful in doing that. Trước hết đó là khi chúng ta viết ra những cái mục đích học tập, chúng ta phải viết một cách rất cẩn thận. The goal needs to be to give a clear direction of what our target to be taught is. Mục đích học tập nó phải cho chúng ta biết một cách rõ ràng là chúng ta nhắm tới gì khi dạy. It should also, that target should be made clear by the indicators or objectives that we state. Và cái mục tiêu học tập đấy, những cái mục tiêu đó nó cũng cần phải được thể hiện rõ thông qua những cái biểu hiện học tập hay là những cái chỉ số đó. The goal should also indicate, and the goal indicator should show us the type of learning that we're wanting to accomplish. Và cái biểu hiện mục đích học tập nó phải cho chúng ta biết cái loại học tập mà chúng ta đang muốn đạt được, là cái cấp độ And then muốn đạt được. we choose learning activities that will move us toward our goal or target. Rồi chúng ta lựa chọn những cái hoạt động học tập giúp chúng ta được chuyển động về nhằm đạt được cái mục tiêu học tập. Then we to validate that the learner has learned what the goal has stated. Rồi chúng ta xác định xem là cái người học đã đạt được những cái mục đích học tập mà chúng ta đã đề ra hay chưa. We develop mechanisms for testing the learner. Và để làm điều đó thì chúng ta phát triển cái hệ thống để kiểm tra người học.
cái cách thức. Again, it may not always be a written formal exam. Để tôi nhắc lại là cái bài kiểm không nhất thiết lúc nào cũng phải là một bài viết. It may be a series of questions that are delivered verbally to the learner. Mà có thể là một loạt những cái câu hỏi được đặt ra cho người học. Or it may be an assignment or a challenge that helps to show that the learner has accomplished what the indicators have guided him to do. Câu hỏi miệng hoặc là một cái thách thức, một cái tình huống nào đó buộc người học phải giải quyết để bày tỏ là anh ta đã đạt được những cái mục đích học tập như được thể hiện ra trong cái phần biểu hiện mục đích học tập. But again, attitude learning is much harder to measure. Và nhắc lại một lần nữa là cái việc thay đổi thái độ hay là học tập về thái độ nó khó đánh giá hơn nhiều, khó đo lường. And that is usually the level of learning that we're shooting for in our churches and in the spiritual growth of other believers. Mà đó thì lại là cái mà chúng ta muốn hướng tới trong giáo dục cơ đốc của chúng ta. So what we have not done today is told you specifically what test to use. Cái điều chúng ta ngày hôm nay chưa làm đó là chưa nói với các bạn một cách cụ thể là phải sử dụng cái bài kiểm như thế nào. Bài kiểm that is very difficult to do. Bởi vì việc đó rất khó làm. Because unless I know what the goal of learning is, there is no way of knowing how to test for it. Bởi vì nếu như không biết được cái mục đích học tập là gì thì sẽ không biết được là phải kiểm tra cái gì. So it is not accidental that we left the testing aspect of teaching toward the very end of the class. I'm sorry. It was there is a reason why we waited until the end of the textbook to talk about testing. Có lý do vì sao mà chúng ta đợi mãi đến cái phần cuối của sách giáo khoa thì bắt đầu mới nói đến cái phần mà bài kiểm tra đánh giá. Testing can only follow the teaching and is only effective when it corresponds with the goals and indicators established by the teacher. Vì cái bài kiểm nó chỉ là nó phải đi sau cái phần dạy và nó phải tương ứng với lại những cái mục đích học tập mà đã đề ra từ ban đầu. So there are many ways to do testing. Và có nhiều cách để làm bài kiểm. We're all familiar with written examinations. Tất cả chúng ta thì thường là quá quen với lại cái bài thi viết rồi. On written tests, there are many ways to prove a learner's knowledge. Ngay trong bài thi viết thì cũng có nhiều cách để chứng tỏ cái mức độ hiểu biết của sinh viên. Can you offer some examples of different kinds of test questions? Bạn có thể đưa ra một số những cái hình thức của những cái câu hỏi thi được không? Sinh viên trả lời đi ạ. Một số dạng câu hỏi thi là gì? Are you familiar with true or false? Các bạn chắc là quen thuộc với cái dạng câu hỏi đúng sai chứ ạ? Sure. What would be something else? Còn có những dạng câu hỏi nào khác không? Bài luận ạ. Paper. Okay. Yeah, writing it down on paper, right? Yeah, đúng rồi.
You like to have one answer or to choose from more than one answer? Câu hỏi trắc nghiệm đúng không? Chọn một câu sai trong một loạt các cái phương án trả lời. Sure. That we call multiple choice. Chúng ta gọi là trắc nghiệm khách quan. Another way of testing would be, again, this is on the knowledge level, would be to use a match activity. Một cách nữa chẳng hạn là chúng ta nối cái hoạt động nối cái này với cái kia, đây cũng là kiểm tra ở mức độ biết. So there are many ways in writing to do testing. Như vậy có nhiều cách khác nhau để soạn cái bài kiểm. One of my favorite ways to test or to respond to a test is through short answers. Một trong những cách yêu thích của tôi trong việc soạn bài kiểm đó là câu hỏi mà yêu cầu câu trả lời ngắn. That gives me a better understanding of what the learner knows. Cái dạng đó nó giúp tôi nắm rõ hơn là người học đã biết những gì. And then there are longer answers that can be written. Đôi khi cũng có những cái câu hỏi mà đòi hỏi những cái câu trả lời dài hơn. In the form of short essays. Như là một cái bài luận ngắn. So let me ask you this. Do you have questions? Go ahead. Bây giờ tôi sẽ hỏi các bạn một câu như thế này. Do you have questions or comments related to testing? Các bạn có câu hỏi gì không liên quan đến cái phần thi kiểm này? Tôi muốn hỏi lại thầy là mục đích của thầy muốn kiểm tra cái điều gì đến học viên? She'd like to ask what is the goal? What do you want to test in students? That is a very good question. Đây là câu hỏi rất hay. That is why, as a teacher, you're being encouraged to write a goal. Đây là lý do vì sao mà giáo viên, các bạn là giáo viên ấy, thì khích lệ giáo viên là phải viết ra cái mục đích. Because if there's not a goal, there's no way of knowing what to test for. Bởi vì nếu mà không có mục đích thì không biết là sẽ phải kiểm cái gì. And sadly, many teachers do not use a goal, and therefore the testing is very confusing. Điều rất buồn đó là rất nhiều giáo viên không viết ra cái mục đích, không có mục đích. Thế thành ra là cái bài kiểm của họ đưa ra, nó đề ra cũng rất là bối rối, rất là lộn xộn. So testing is dependent on a clearly understandable goal. Như vậy thì cái phần kiểm nó được dựa trên là những cái mục đích mà phải rõ ràng và dễ hiểu. And we test not just to mean to our students, but to give an indicator or to prove that they have learned what we wanted them to learn. Và cái bài kiểm đó không phải chỉ là cho học sinh viên đâu, mà nó còn cho chúng ta biết được là chúng ta đã đạt được cái mục tiêu mà chúng ta đề ra hay chưa. Does that help? Yeah. Dạ, cho hỏi có những nơi mà học viên trình độ họ rất là thấp đó, rồi nếu mà mình kiểm tra họ viết thì họ không có khả năng họ viết được, mà nếu mà không kiểm tra thì chương trình học nhiều khi nó không có cái điểm thi mà bắt buộc phải có, mà bỏ qua, có nhiều giáo viên bỏ qua thì
cũng không được. Như vậy thì theo thầy thì sẽ kiểm tra bằng cách nào? He's asking question in some places because the education level of students, Christians, is very low. So even they cannot write down the exams, the tests. So, but if we don't have tests and we don't know how well have they done. So do you have any advice in these cases where learners are in a very poor education level? Then in most cases like that, you have to rely on oral learning. Trong nhiều trường hợp như vậy thì các bạn phải dựa trên cái việc học truyền khẩu, tức là nói chung kiểm tra miệng. Which an oral learning is the most common around the world. Thực ra thì cái việc học bằng miệng, học bằng hình thức truyền khẩu á, lại là cái hình thức rất phổ biến ở khắp nơi trên thế giới. Many people are either illiterate or function on an illiterate basis. Đó, bởi vì có rất nhiều nơi, nhiều người thậm chí là mù chữ. Therefore, our teaching and testing may have to be oral. Và vì vậy cho nên cái việc dạy học của chúng ta và đôi khi cả cái việc kiểm của chúng ta nó cũng phải là theo hình thức vấn đáp. If we're testing for knowledge, we can simply ask them to repeat what we've said. Nếu mà chúng ta kiểm tra về phần biết chẳng hạn thì chúng ta có thể đơn giản đề nghị họ nhắc lại cái mà chúng ta đã nói. That would at least validate that they've heard the right information. Ngay cái việc đó thôi thì ít nhất nó cũng cho chúng ta biết rằng họ đã nghe được cái lượng thông tin chính xác. Đôi khi chúng ta nói một đằng nhưng họ lại nghe một nẻo. A higher level of testing would be more for comprehension or understanding. Còn mức độ kiểm tra cao hơn đó là lĩnh hội, cái sự lĩnh hội hay là sự hiểu. This might be where you ask the student to restate the story or what they have heard in their own words, not just repeat what the teacher said. Bạn có thể đề nghị người học này kể lại cái điều mà họ được nghe nhưng mà dùng cái ngôn từ của chính họ. Joseph, would they understand case study? Yeah. Okay. Another very good tool that you can use orally is a case study. Một cái công cụ cũng rất là tốt nữa mà các bạn có thể dùng để kiểm tra miệng, đó là đưa ra tình huống học tập. That's just a big educated version of the word parable. Yeah, đây thực ra nó cũng giống như là ngụ ngôn thôi. Yeah, nhưng mà được dùng trong cái Jesus was a master at telling stories. Chúng ta biết rằng Chúa Giêsu có thể nói là bậc thầy về kể chuyện. And we as teachers can do a very good job of educating by telling stories. Và chúng ta là giáo viên cũng có thể làm một điều rất tốt trong việc này, dùng cả hình thức kể chuyện nữa. And Jesus basically tested the hearer of those stories by asking questions. Và thực chất chúng ta có thể thấy rằng Chúa Giêsu cũng kiểm tra lại cái việc họ nghe những cái câu chuyện của Chúa như thế nào bằng cách là Ngài đặt ra những câu hỏi. In the story of the Good Samaritan, he asked the question, who is the neighbor? Trong cái câu chuyện về người Samari nhân lành chẳng hạn thì Ngài đã đặt câu hỏi đó là ai là người lân cận của người. And it was not easy for the hearers to respond because the answer was so obvious. Và không khó khăn gì để cho cái người được hỏi có thể trả lời câu hỏi này, tại vì cái câu trả lời nó rất là rõ ràng. So I would encourage you when you're working with people who do not read or write very well. Cho nên tôi muốn khích lệ các bạn khi các bạn làm việc với lại những người học mà
không biết đọc hoặc là hoặc là cái trình độ đọc và viết không được tốt lắm. You should plan for ways to measure their knowledge by asking questions and giving them the opportunity to restate and express the truths of Bible stories. Và có thể có cái kế hoạch đó trong việc là đặt ra cho họ những cái câu hỏi và thậm chí là đề nghị họ, nếu mà muốn kiểm tra mức độ hiểu, đề nghị họ kể lại hay là nói lại cái ý tưởng nào đó, nhưng mà bây giờ dùng ngôn từ của chính họ. Thank you. That was a very good question. Vâng, cảm ơn anh. Đấy là câu hỏi rất tốt. Do I have others? Không biết có ai có câu hỏi nào nữa không ạ? Có ai có câu hỏi nào nữa không? Dạ không thầy ơi. No. Okay. We're going to move to the last unit that we're going to cover in this book. Chúng ta sẽ chuyển sang cái phần cuối cùng trong sách giáo khoa này có nói tới. And let me explain what we will do here. You want to give them some break? Oh yeah, let's do that. I'm sorry. Chắc cho another ít phút nhỉ? Dạ. Yeah, that would be good. Thank you for reminding me. Okay. Chắc chúng ta nghỉ giải lao 10 phút đã anh chị em nhé. Rồi sau đó chúng ta sẽ đi tiếp bài số 13. Okay, 10 minutes please. Chúng ta nghỉ giải lao 10 phút. I will see you in a moment. Yeah.
You're back? Yeah. Good. Well, I'm ready whenever you are. Các This sinh will viên mình quay lại probably, chưa ạ? Dạ. I think yeah, we can start. okay, this will probably not take long. Okay. Right. We're going to move to Unit 13. Chúng ta sẽ chuyển sang bài số 13. And this is the lesson plan. Đây là về soạn giáo án. The author calls it putting it all together. Tác giả gọi nó là sắp xếp tất cả mọi thứ đó lại với nhau. It is to this point that the other 12 units have been moving us. I'm sorry. Okay, let me state that again. We have the 12 units that we have studied up until now. Cho đến thời điểm này là chúng ta đã học 12 bài. Have all been pointing toward the lesson plan. Tất cả đều chỉ về cái giáo án. So the purpose of this unit is not so much to teach you how to do a lesson plan. Mục đích của cái bài này không phải là dạy bạn cái cách soạn giáo án. It's to summarize and bring all of these different pieces together. Mà tóm tắt lại cũng như là kết hợp lại mọi cái mảnh ghép lại với nhau. So turn in your textbook. Nên trong sách giáo khoa của các bạn. To page in the English is 361. Các bạn hãy mở trong trang số 366. So you're telling them the appropriate one in their book. Okay. So you have it for them as well as us? Yeah, I have it here. Okay. We're going to look at 3 lesson plan examples. Chúng ta sẽ xem 3 cái ví dụ
về giáo án. All lesson plans have these 3 or 4 elements in them. Tất cả các giáo án đều có 4 cái phần như thế này, 4 phần. So you tell me, what is the first part of a lesson plan? Bạn cho tôi biết là cái phần đầu tiên của cái giáo án là gì ạ? Phần đầu tiên của giáo án là gì? Đề. Học viên đưa ra câu hỏi trả lời ạ. Phần đầu tiên của giáo án là gì? Chẳng nghe cái gì cả. Alo? I'm here. Chủ đề. The subject. The what? The subject, the title, the subject. That's getting there, but what's the large piece that gives us guidance? Rồi bỏ qua cái phần đó, cái phần lớn hơn đấy mà cho chúng ta cái sự hướng dẫn, chỉ hướng cho chúng ta thì nó là cái gì nhỉ? Mục đích. The goals. The goal, yes, very good. Đúng rồi. You'll notice on the top of this there is a title, and it's good to have that so you'll know what the lesson is about or what the lesson is called. Vâng, tất nhiên các bạn nhìn thấy ở phần trên đó là cái phần chủ đề để cho chúng ta biết rằng cái bài nó tên là cái gì. But the first and really most important part of the lesson plan is the goal. Nhưng mà cái phần đầu tiên, quan trọng đầu tiên đó chính là cái phần mục đích. It does several things. Và nó làm một số điều sau. First, it determines the direction that you want to go as you're teaching. Trước hết là nó xác định cái hướng đi cho cái việc dạy học của bạn. But more importantly, it shows you, or it determines where you want to be at the end of the teaching time. Đồng thời quan trọng nữa đó là nó cho bạn biết là bạn muốn đạt được, khi mà dạy xong là bạn muốn đạt đến vị trí nào, đạt được những điểm gì. Stated another way, it establishes the target and the direction for reaching that target. Đó, như vậy là trong cái phần này nó đặt ra những cái mục tiêu, mục đích và cái cách để đạt được cái mục đích đó. It also should designate or state the kind of learning that you want to see happen. Nó cũng phải cho bạn biết được cái loại học tập, cái cấp độ học tập hay cái loại hình học tập mà bạn muốn xảy ra. Can they see and read that goal? Yeah. In their language? Yeah, I think so. Các bạn nhìn vào trong cái bảng đó, nó có cái phần mục đích học tập đó. So, can you tell me what level of learning the goal states? Hãy cho tôi biết, các bạn hãy cho tôi biết là cái loại học tập, cái mức độ học tập mà cái mục đích này đề ra là gì, là mức độ nào trong cái ví dụ trên bảng đấy ạ, trong trang 366 đấy. Is it knowledge, understanding, or attitude? Kiến thức, tức là biết hay là hiểu hay là thái độ ạ? Kiến thức. Knowledge. Knowledge, yes. Vâng, đúng rồi. That is correct. And that should be stated in your goal. Và như vậy cái này nó phải được nêu ra trong cái mục đích của bạn. Otherwise, the learner has no way of knowing what you're wanting. Còn nếu không thì người học sẽ không biết được là bạn muốn cái gì.
And it is would be very difficult to move in a good direction if you didn't know what kind of learning was expected to be happening. Vâng, và sẽ rất khó biết là đi theo cái hướng nào nếu như bạn không biết là cái mức độ học tập ở mức nào. The next part of the goal is what? Cái phần tiếp theo của cái phần mục đích này là cái gì ạ? Or what comes after the goal? Sau cái mục đích thì nó là cái gì đấy? Chúng ta nhìn thấy cái gì không? Sau mục đích thì nó là đến phần gì anh chị em nhỉ? Biểu hiện. Indicator. The indicator, right? Very good. The indicator tells us when we are accomplishing the goal or moving in the right direction. Biểu hiện này cho chúng ta biết là khi nào ấy thì là đạt được cái mục đích, hay là chúng ta đã đi đúng hướng và đạt được mục đích. And once we know what the indicator, or others call it the objectives of the goal, are, then we can begin to look at the appropriate learning activities. Và đôi khi mà chúng ta đã biết được cái biểu hiện này rồi á, thì chúng ta biết được là mình đã đạt được cái mục đích hay chưa. Đôi khi trong tiếng Việt mình nó gọi cái này là yêu cầu, trong cái phần giáo án đôi khi người ta đề là cái trò này là mục đích yêu cầu. Yeah, okay. This gives a good sample of 5 different learning activities that match the or that are compatible with the indicator. Và sau đó là ở đây chúng ta thấy có cái 5 cái hoạt động học tập được đề ra để nhằm đáp ứng được cái yêu cầu hay là cái biểu hiện học tập đã đề ra đó. You'll notice that all of the learning activities are on the knowledge level of learning. They're not asking for interpretation or application. They're asking just for information. Các bạn thấy rằng tất cả các hoạt động học tập này đều là yêu cầu hỏi về thông tin thôi, chứ không có nói hỏi về mức độ hiểu hay là áp dụng. Now, you may say, well, for a church setting, just knowing something is not important. Bạn có thể nói rằng là trong hội thánh thì chỉ biết cái gì đó thôi thì không quan trọng. Or you may say, well, that's stopping short of what someone needs to make a real change in their life. Hoặc là bạn có thể nói rằng là cái này cũng chưa chắc được là một người có thể thực sự có những sự thay đổi trong cuộc sống hay không. And I agree with you. Và tôi đồng ý với bạn. If all we ever do is just teach information, we're falling very short of what we're supposed to do. Nếu như tất cả những gì mà chúng ta dạy chỉ là dạy thông tin thôi thì chúng ta rất là thiếu thốn, rất là thiếu sót trong những cái gì mình đang làm. But you remember from the stair step diagram, you have to start with knowledge before you can move up to the higher levels of understanding. Như các bạn cũng biết cái biểu đồ bậc thang đó, thì bạn cần phải bắt đầu ở mức độ là kiến thức, thông tin, để sau đó bạn mới chuyển sang được cái mức độ hiểu và những mức độ cao hơn. So this goal and or this lesson plan would be appropriate for beginning knowledge in the Christian walk. Cho nên là cái giáo án này, cái bài soạn giáo án này cũng vẫn là thích hợp cho cái sự khởi đầu trong việc học về kinh thánh. Trong đây là học kinh Tân Ước. You would probably not find this in a master level class in seminary. Tất nhiên là bạn sẽ không tìm thấy được một cái giáo án kiểu như thế này ở trong trong cấp độ dạy bằng thạc sĩ ở trong một chủng viện. Teaching for knowledge level is usually on a beginning level of learning. Dạy để nhắm tới kiến thức thường là cái giai đoạn đầu trong cái quá trình học. But it is very important. Nhưng mà nó vẫn là quan trọng ạ. If we don't have basic knowledge, then we really have nothing from which we can grow in our learning. Bởi vì nếu mà chúng ta không có những cái nền tảng kiến thức thì chúng ta cũng không có cái nguyên liệu để tiếp tục được
phát triển, được tăng trưởng trong quá trình học tập của chúng ta. So if you look to the right hand column, can you see that? Nhìn vào cột bên phải, các bạn nhìn thấy không ạ? Cái phần bài kiểm đó. Okay. The testing part of this lesson plan is very simple. Thì cái phần kiểm tra cho cái giáo án, trong cái giáo án này rất đơn giản. Read the lesson, read the test question or direction, and then look at the indicator. Chúng ta hãy đọc cái bài kiểm nhé, sau đó chúng ta so sánh nó với lại cái phần cái biểu hiện. The indicator and the test are almost saying the same thing. Chúng ta thấy rằng cái biểu hiện hay là cái yêu cầu này với lại cái bài kiểm gần như là nói về cùng một điều. So the indicator says this will tell us if we are successful in meeting our goal. Thì cái phần biểu hiện này cho chúng ta biết là chúng ta đã thành công trong việc đạt được mục đích đề ra hay chưa. Then the test verifies if we were actually successful. Và bài kiểm nó xác minh lại, nó xác nhận lại là chúng ta có thực sự thành công hay không. So let me summarize this again. Nên tôi tóm tắt lại điều này một lần nữa này. We start with the goal. Chúng ta bắt đầu là với mục đích. It indicates the level of learning and the content that we're going to pursue. Trong cái mục đích này nó cho chúng ta biết được cái mức độ học tập cũng như là cái nội dung của việc học tập. The indicator shows where we're going with the goal. Và còn cái phần biểu hiện hay là cái phần yêu cầu đó nó cho chúng ta biết rằng là chúng ta sẽ với cái mục đích như trên rồi thì chúng ta sẽ đi đến đâu, đi đến chỗ nào. Then the learning activities guide us systematically toward meeting that goal. Và cái phần hoạt động học tập nó hướng dẫn chúng ta một cách có hệ thống để đến với cái mục đích đó. Then the test serves to prove or verify that we have actually fulfilled the goal. Còn cái phần bài kiểm nó cho chúng ta xác nhận lại là chúng ta đã đạt được mục đích hay chưa. Now let me give you an example of how you could do the testing here. Tôi cho một cái ví dụ nhé về việc bạn có thể làm cái bài kiểm này như thế nào. Of course, you could simply pass out a piece of paper with a matching question written on it, and the students would answer that in a traditional way. Tất nhiên bạn có thể đưa ra phát cho mỗi một học viên một cái tờ giấy, để trong đó có cái bài tập, trong đó yêu cầu học viên phải nối cái này với cái kia. Theo cách truyền thống chúng ta hay làm như vậy. Another way would be particularly if they didn't read or write very well. Một cách khác đó là đặc biệt nếu như mà các học viên của chúng ta không biết đọc và biết viết tốt lắm. Would be to divide the class into two groups of 12 each, or sorry, just into two groups. Thì chúng ta có thể chia lớp học của chúng ta chẳng hạn thành hai nhóm. And let one group be the names of New Testament books. Một nhóm chúng ta coi đó là tên của các sách trong Tân Ước. And the other group be the name of writers of those New Testament books. Nhóm bên kia là tên của những người viết các cái sách đó. Have them stand on opposite sides of the room. Cho họ đứng đối mặt vào nhau trong một căn phòng. And then ask a learner or a student to match up two of those, a book name to an author. Và sau đó đề nghị một cái người học là kết hợp hai cái người đó, hai cái hàng đó, tên của sách với lại
tác giả. And then you can go through the entire list by asking a different student to do the matching. Yeah. Và sau đó bạn có thể đi hết cái danh sách đó bằng cách đề nghị những cái sinh viên khác nhau làm cái việc kết hợp đó. That way, no one had to write down test questions. Thì trong trường hợp đó không ai phải viết lại, phải dùng đến bút. But the same purpose was achieved by doing the matching in a little different way. Nhưng mà vẫn cho biết được là đã đạt được cái mục đích chưa, bằng cách là thực ra thì cũng là làm cùng một cái bài tập đó nhưng mà trong cái hình thức khác, nó thích hợp với cái người chẳng hạn không biết đọc biết viết. So this first lesson plan is simply stated but very complete. Vâng, thế thì chúng ta thấy là cái giáo án thứ nhất này nó rất đơn giản đúng không ạ, nhưng mà cũng rất đầy đủ. Do you have any questions about this one? We're going to look at two more. Các bạn có câu hỏi nào không ạ? Đối với cái giáo án này, chúng ta sẽ xem thêm 2 giáo án nữa. Does this make sense to you? Các bạn có hiểu không? Vâng, hiểu ạ. Yep, understand. Now, Rồi. Very simple thing here. When you write your lesson plan, khi các bạn viết ra cái giáo án, when you write your lesson plan, you can use something like this as a pattern, or we might call it a template for writing your plan. Khi các bạn viết giáo án, các bạn cũng có thể viết theo cái mẫu này, cái biểu mẫu này. The form that it is in is not as important as the being sure that it states clearly the goal, the indicators, the activities, and the test. Cái hình thức của nó không quan trọng bằng việc là chúng ta phải đề ra được cái 4 cái thành phần đó, như là mục đích này, biểu hiện này, hay là yêu cầu đó, rồi hoạt động học tập này và bài kiểm. And to focus on other levels of learning, such as understanding, you would just need to change the statement in the goal, and then change the indicator to move up that list of levels of learning to indicate higher levels, and that would be let me stop there. Sorry. Còn cái việc mà thay đổi cái mức độ học tập thì các bạn là cũng phải thay đổi những cái từ ngữ sử dụng trong cái phần mục đích cũng như là trong phần biểu hiện, để nó phản ánh là bây giờ chúng ta nhắm tới cái mức độ học tập là hiểu chẳng hạn, chứ không phải chỉ là kiến thức, không phải chỉ là biết nữa. So then you would need to have learning activities that would be appropriate for a higher level of teaching or learning. Rồi chúng ta là cũng phải điều chỉnh cái hoạt động học tập để cho nó thích ứng với lại cái loại hình học tập cao hơn. And the test element would also need to be in line with the goal and the indicators, so that you could properly prove that the goal has been met. Vâng, và cái phần bài kiểm nó là cũng phải thay đổi một cách tương ứng để đo lường được là cái mục đích mình đề ra đã hoàn thành hay chưa. Okay, let's look at lesson plan number 2. Chúng ta hãy xem cái giáo án số 2. And I'm sorry, these may be a little hard to read. I just had to take a picture with my phone, but yours should be clear on your textbook. Vâng, cái này có thể là hơi khó đọc một chút nếu mà nhìn vào cái phần của thầy, nhưng mà trong sách giáo khoa của các bạn cũng phải được rõ ràng mà. This is a similar format as the earlier lesson plan. Cái hình thức thì nó cũng tương tự với lại cái giáo án số 1. Yeah.
but it's got a few differences. Let's see if you can find those differences. Nhưng mà nó có một số những cái sự khác biệt so với giáo án số 1, giáo án số 2 là trong trang 371 ạ. Và chúng ta xem thử xem là các bạn có tìm ra được cái sự khác nhau giữa cái giáo án số 2 và giáo án số 1 không? Look at the goal and tell me what level of learning is expressed here. Nhìn vào phần mục đích và cho tôi biết là cái mức độ học tập ở đây là mức độ nào, cấp độ nào. Anh chị em ở cấp độ nào đây? Cấp độ hiểu. Understanding. Understanding, correct. This is not just knowledge. This is understanding. Đây không chỉ là kiến thức, thông tin mà đây là hiểu. So understanding would be what would be some well, let me go to indicators then. How do the indicators differ from knowledge? Cái phần biểu hiện đó, hay là cái phần yêu cầu ấy, thì nó khác gì so với cái phần kiến thức không thôi? Nó có khác không? So the first indicator uses what word that describes what the student will do. Cái từ thứ nhất trong cái phần biểu hiện này nó sử dụng cái từ nào ấy nhỉ? Giải thích. Display. Did you say explain? Display. Yeah. Oh, good. So this is different than just stating what knowledge would require. This is explaining in your own words what the term means. So it's a higher level. Ở đây là giải thích cái đó mà theo cái thuật ngữ của chính bạn, và đây nó là cái đòi hỏi ở cái mức độ cao hơn rồi. And this one actually has two indicators, not just one. Yeah, nó có hai cái yêu cầu hay là hai cái biểu hiện ở đây, không phải là một mà hai. And the second indicator is an even higher level of learning. This is determining. Yeah. Và cái biểu hiện thứ hai này thậm chí là cái mức độ học tập cao hơn nữa, đây là phải nhận định rồi, đây là phải xác định. So one is explaining in your own words. Vậy cái thứ nhất là giải thích bằng cái ngôn ngữ của chính mình. And the other is choosing from three choices which one is correct. Và cái thứ hai là lựa chọn từ ba cái phương án đưa ra và lựa chọn sang cái phương án nào đúng, xác định cái phương án nào đúng. So with two indicators, và với hai cái biểu hiện, the goal is fairly brief. Mục đích thì tương đối ngắn, but two indicators would show you that there's more to be learned. Nhưng mà có đưa ra hai cái biểu hiện để cho bạn thấy rằng là có nhiều điều hơn nữa để học. And therefore there are more learning activities to choose from. Bởi vậy cho nên sẽ có nhiều hoạt động học tập hơn để lựa chọn. It may also mean that more time has been allotted for this lesson. Điều này cũng có nghĩa là cần phải phân bổ thời gian nhiều hơn cho cái bài này. You notice that there are 7 or 8 suggested learning activities here. Bạn thấy ở đây có đề xuất đến 8 cái hoạt động học tập. That's nearly double what was on the other learning lesson plan. Gần như là gấp đôi so với lại cái giáo án trước đây của chúng ta. But all of those learning activities are compatible with the indicators. Nhưng mà tất cả những cái hoạt động học tập này thì đều tương thích với lại cái phần biểu hiện hay là cái phần yêu cầu. They're all focused on explaining or
determining what is either the right definition or the right representation of the goal. Tất cả cái này nó đều có liên quan đến việc là có xác định đúng, có hiểu đúng hay không, như là cái phần mục đích đã đề ra. And then look at the test column. Và chúng ta hãy xem ở trong cái cột phần bài kiểm. Again, there's more than one testing option here. Ở đây không phải chỉ có một phương án kiểm. One is, again, using the same wording as the indicator to explain the term. Mà cái thứ nhất đó là một lần nữa lại diễn đạt theo dùng cái từ ngữ của chính người học để giải thích cái thuật ngữ. And you notice that it says to explain in your own words, just like the indicator does. Và chúng ta thấy đó, nó cũng giống với lại cái phần biểu hiện, đúng không? Trong cái bài kiểm này. And then the next test is to listen to 3 recorded church business sessions. Còn cái bài kiểm tiếp theo đó là nghe 3 đoạn ghi âm và xác định. The wording is a little different here. In the indicators, it says determine which of the 3 sessions reflect the use of congregational polity. Nó có hơi khác một chút từ đây, tức là trong cái phần biểu hiện ấy thì là xác định đoạn ghi âm nào trong 3 đoạn. And the test says to identify which of the recorded sessions reflects the congregational polity. In Vietnamese, it's the same. Determining and identify. Yeah, determining and identifying. Yeah, they're similar words, but not the same. But they have the same meaning. The translation here, we use the same word. Oh, okay. All right. What would be something that would be comparable to that in your language? Okay. Trong tiếng Việt mình, cái người dịch viết thì dịch dùng cùng một từ là xác định rồi. Recognize. Yeah. Nhưng mà ở trong tiếng Anh nó hơi khác một chút, có thể là nhận ra đoạn ghi âm nào thể hiện cơ cấu theo hội chúng, ví dụ như vậy. Sure. Okay. Continue. Okay. So this is a more detailed lesson plan. Và đây là một cái giáo án chi tiết hơn. It's designed to cover a larger amount of information, probably. Nó được thiết kế có lẽ là để đề cập đến một lượng thông tin cũng lớn hơn. It has more than one indicator or objective. Và có không phải chỉ một biểu hiện. It has many more learning activities. Có nhiều hoạt động học tập hơn. And it has more test elements than the other one did, the first one did. Và có nhiều cái bài kiểm nó cũng có nhiều phần hơn so với cái giáo án trước kia. But if you notice, the two lesson plans are essentially the same. Nhưng mà các bạn để ý thấy là thực ra thì về cơ bản thì hai cái giáo án này nó cũng vẫn giống nhau. They are the same in that they have the same elements present. Giống nhau ở chỗ là chúng chứa các phần giống nhau. They have different subjects. Mặc dù là cái chủ đề khác nhau. The goal is stated different. Mục đích cũng được viết ra một cách khác nhau. But they both have goal. Nhưng mà cả hai đều có mục đích. Indicators. Biểu hiện hay là yêu cầu. Learning activities. Hoạt động học tập. And test element. Và kiểm tra, bài kiểm.
You can expand or contract a learning plan for the amount of time that you have to teach. Đó, và các bạn có thể xác định cái số lượng hoạt động học tập dựa trên cái lượng thời gian mà bạn có. It can be adjusted for the amount of content, how broad the subject is. Nó cũng có thể điều chỉnh dựa trên cái lượng cái nội dung nữa, rộng đến mức nào. It can also be adjusted for the types of learning activities that would be appropriate for your audience. Đồng thời nó cũng cái hoạt động học tập các bạn có thể lựa chọn làm sao cho nó thích hợp với lại cái đối tượng học nữa. Again, this if you had an illiterate or a barely literate group, you would probably not want to do a lot of written or reading activities to accomplish this goal. Vâng, mà một lần nữa, nếu mà cái đối tượng học tập của các bạn là một cái nhóm mà cái học vấn không cao, không biết đọc biết viết chẳng hạn, thì các bạn tất nhiên trong cái phần này các bạn điều chỉnh để cái phần yêu cầu về viết nó sẽ ít hơn. And much more of the content would be covered in an oral form than written or requiring reading. Và phần lớn nội dung thì lại là được trình bày theo hình thức đòi hỏi nói nhiều hơn là viết. But that doesn't mean that you couldn't cover this, you couldn't accomplish the goal with non-readers, non-writers. It would just require a different approach. Nhưng điều đó không có nghĩa là bạn sẽ không thể đạt được mục đích đề ra với cái nhóm đối tượng không biết đọc biết viết. Vẫn có thể đạt được, chỉ có điều là bạn cần phải dùng cái cách tiếp cận khác thôi. Okay, let me show you one other example of a lesson plan, and then we'll do some discussing of this. Chúng ta sẽ tôi cho các bạn xem một cái giáo án nữa, thế rồi sau đó chúng ta sẽ có một chút thảo luận. Yep. Okay, this again is in your book. Trong sách giáo khoa của các bạn cũng có phần này. And it is, oops, sorry, this is one. I need to go to 3. Yeah, cái giáo án số 3. There we go. Yeah, you can tell them where that is. Now, this is another learning or lesson plan. Rồi, cái giáo án số 3 trong cái phần giáo án này đây. Yep. But it's arranged a little differently. Nó được sắp xếp hơi khác một chút. What do you see in number 1 that's different from the other 2? You mean number 3, right? Oh yes, I'm sorry, number 3 compared to 1 and 2. Okay. Thế bạn thấy cái giáo án số 3 này nó khác gì so với để hai cái giáo án trước đó à? I really meant the first, the number 1, the goal indicator statement there. Và trong cái tuyên bố về mục đích biểu hiện đấy, nó có cái gì khác ạ? Where is the goal? Khác ở cấp độ. Mục đích đâu ạ? Mục đích ở đâu? He said in a level of learning. Okay. Yes, that's again, that level is understanding. Vâng, đây là mức độ hiểu. But the difference here is that the goal and the indicator are written as one statement. Nhưng mà cái khác biệt đây đó là mục đích và cái biểu hiện là được viết trong cùng một câu. Lesson plan 1 and 2 show the goal written separately, and then the indicators are written separately. Trong cái giáo án số 1 và số 2 thì cái phần mục đích với lại cái phần biểu hiện là được viết riêng.
This is a legitimate lesson plan. Đây vẫn là một cái giáo án thích đáng, một giáo án có hiệu lực. You may remember in one of our earlier units, it said that the goal and the indicator can be written together or separately. Yeah. Có thể các bạn còn nhớ trong bài trước chúng ta có nói rằng cái phần mục đích và cái phần biểu hiện đấy, nó có thể viết chung với nhau hoặc có thể viết riêng. And here the two have been put together in one statement. Và đây thì mục đích và biểu hiện được viết chung với nhau trong cùng một câu. And then they show the learning activities. Và ở đây cũng cho biết những cái hoạt động học tập. And this is basically a similar way to, let me start over. This is very similar to the other two lesson plans, just in a different format. Này nó cũng rất giống với lại hai cái giáo án trước đây, chỉ có điều là cái hình thức của nó hơi khác chút thôi. It also shows there, if you notice the last learning activity. Và các bạn để ý cái hoạt động học tập cuối cùng. Is not specified as a particular activity. Nó chưa nêu ra rõ là một cái hoạt động học tập cụ thể nào. It has built in some flexibility for the teacher. Và đây cái phần vân vân ấy, nó cho người giáo viên có cái sự linh động. So the teacher could add an activity depending on what the need was at the time. Tức là người giáo viên có thể bổ sung thêm các hoạt động học tập tùy thuộc vào cái nhu cầu lúc bấy giờ. That is a good thing to have flexibility built into your lesson plan. Yeah, có cái sự linh động trong cái giáo án cũng là một cái điều hay. But I would caution being so flexible that you get off track and actually leave the purpose of the goal. Nhưng mà đồng thời cũng đừng quá linh động đến mức là đi chệch đường và không đạt được cái mục đích học tập. The major reason for doing lesson plans is so that you'll have a systematic way of teaching that will maximize the learning for the student. Cái mục đích của việc soạn giáo án đó là để tối ưu hóa, để cho mình tối ưu hóa lợi ích cho người học nhằm đạt được những cái mục đích học tập đã đề ra. So you've seen three examples, and basically the test item here is essentially the same. Còn cái phần bài kiểm ở trong cái giáo án số 3 này thì nó cũng nói chung cũng giống vậy thôi. So you've seen three examples of lesson plan. Như vậy là bạn đã xem 3 cái ví dụ về their major differences is more form than substance. Cái khác nhau chủ yếu giữa chúng là về hình thức hơn là về nội dung. All three are good examples of clearly stated goals. Cả 3 cái giáo án này đều là cái ví dụ tốt về việc là mục đích, đã đề ra mục đích rõ ràng này. Identifiable indicators. Đã xác định, đã đưa ra những cái biểu hiện hay là những cái yêu cầu học tập mà có thể xác định được. Appropriate and effective learning activities. Các cái hoạt động học tập nó cũng thích hợp và nó cũng có hiệu quả. And test items that verify what the goal and indicator were aimed at. Và cái bài kiểm ấy, thực sự nó cũng giúp xác nhận được cái mà đã đưa ra trong phần biểu hiện hay là yêu cầu. Okay. Rồi. You now have all you need to write an effective lesson plan. Bây giờ các bạn đã có tất cả những gì mình cần để để soạn ra một cái giáo án tốt. And that will be your major assignment
for the rest of this class. Và đây sẽ là cái bài tập chính của các bạn trong cái môn học này. Did I tell them earlier that you'd be sending them the directions? Yeah. Okay. As I stated earlier, như tôi đã nói trước đây, Joseph will be sending you instructions for the 3 assignments. Tôi sẽ dịch cái phần mà thầy đưa ra một vài cái hướng dẫn cho 3 cái bài tập của môn học này. One of those assignments is to write a lesson plan for your teaching demonstration. Và một trong những cái bài tập đó là viết cái giáo án, soạn cái giáo án cho cái bài mà các bạn sẽ dạy. Dạy mà cái bài dạy cũng sẽ được quay video lại đó, 10 đến 15 phút đó. And I would encourage you to follow to some extent the form and organization that you've seen in these 3 lesson plans. Và tôi khích lệ các bạn là soạn cái giáo án theo cái khuôn mẫu nó cũng giống với lại 3 cái giáo án mà thầy vừa trình bày trong cái bài này. But the lesson plan that you write should be different from what is in your textbook. Nhưng mà cái giáo án mà bạn viết ra nó phải khác so với lại những cái giáo án đã được đưa ra trong sách giáo khoa. It should totally reflect the subject and content that you're teaching. Hình thức thì nó có thể giống ha, nhưng mà còn nội dung các thứ nữa thì nó phải phản ánh cái nội dung của cái bài dạy mà các bạn sẽ dạy. So again, let me ask if you have any questions about anything related to the assignments or to lesson plans. Rồi các bạn, một lần nữa tôi hỏi các bạn có câu hỏi gì nữa không ạ? Liên quan đến phần soạn giáo án này. Dạ, hỏi thầy, nếu mình soạn một cái giáo trình ở cái mức độ nó cao hơn đó, thì giáo trình ví dụ như cho một sách giải nghĩa hay một cái bộ môn học nào đó, thì cái giáo án là mình có thể không có chọn theo cái mẫu này được không? Vẫn có chủ đề, vẫn có mục đích, nhưng mà mình viết ngắn gọn và nó cũng thể hiện ở trong cái giáo trình của mình, nhưng mà không có theo cái mẫu này được không? Khi mà anh dùng từ giáo trình có nghĩa là cho cả một môn luôn ạ, hay sao? Đúng rồi ạ. He's asking question concerning writing a curriculum is more. But curriculum is different than curriculum. I'm not sure I know what you're saying there. Curriculum. Oh, curriculum. Yeah. Yes. A curriculum or sort of or textbook, something like that. Okay. So it's not required to follow the lesson plan, right? Okay. Yes. And you let me give several statements that hopefully will help. The lesson plan is your curriculum. Cái giáo án nó cũng có nằm ở trong cái phần gọi là chương trình môn học. It states what you want to accomplish. Giáo án nó cũng nêu ra cái điều mà bạn muốn hoàn thành. It gives you indicators that show where you're going step by step. Cũng đưa ra những cái yêu cầu hay là những biểu hiện học tập để cho các bạn biết là cần phải đi từng bước một như thế nào. And it gives you you determine the learning activities that are appropriate for what you're trying to teach. Bạn cũng xác định cái hoạt động học tập nó thích hợp với cái điều bạn muốn dạy. And then you determine how you want to measure what the student has learned and prove that the goal has been completed. Và xác định cái hình thức kiểm tra để biết là mục đích đã đạt được hay chưa.
Now, I may have misunderstood the question. Tại vì cái câu hỏi ấy, tôi thấy nó cũng không, tức là không biết là thầy có hiểu, tôi đã hiểu đúng cái câu hỏi chưa nhỉ? Tức là for your assignment, I have not given you the topic that you're to teach. Pardon? For your assignment, Uh-huh. I did not specify the exact topic that they are to teach. Trong cái bài tập mà giao cho các bạn ấy thì tôi cũng chưa đề ra cụ thể là cái chủ đề các bạn cần dạy là gì. I've asked you to select a scripture passage that you want to teach. Tôi đề nghị các bạn là sẽ lựa chọn một cái đoạn kinh thánh mà bạn muốn dạy. And you will need to write a goal. Và bạn cần phải viết ra mục đích. Describes the level of learning. Mô tả mức độ học tập. And the topic that you're teaching. Và cái chủ đề mà bạn dạy. And then it will ask you to write 2 or more indicators for that goal. Và cũng viết ra 1 hoặc là 2 cái biểu hiện học tập để cho thấy rằng là bạn đã đạt được cái mục đích đó. And to choose at least 3 learning activities. Và chọn ít nhất là 3 hoạt động học tập. And at least 2 test items. Và ít nhất là 2 cái phong cách, 2 cái dạng bài thi, 2 dạng bài kiểm. All of that should be doable within a 10 to 15 minute teaching period. Và tất cả là cái phần đó là phải làm sao cho một cái bài dạy 10 đến 15 phút vậy. Now, does that better answer the question? Yeah. Không biết là tại cái câu hỏi của anh cảm thấy thế nào vậy? Anh học có thể nói rõ hơn nữa không, sinh viên nào? Anh Tùng đúng nhỉ? Được rồi. Yeah, yes, Lord. Yeah. Okay. Any other questions? Có ai có câu hỏi gì nữa không ạ? Câu hỏi đi. Vâng, thưa giáo sư là cái bài tập này ấy, thì là dạy khác với mà khi vẫn giảng ở trên hội thánh đúng không ạ? Thì nếu ví dụ như là nếu tôi hiểu theo kinh nghĩa, tức là mình làm cái bài này ấy, ví dụ cô sẽ chọn trong Matthew đoạn 25 từ câu 40 đến câu 41 thì cô sẽ đưa ra cái mục đích yêu cầu là mà Chúa Giêsu muốn nói với các môn đồ là phải yêu thương và giúp đỡ những người xung quanh và những người lân cận. Ví dụ mục đích của cô là như vậy. Thì sau đến cái phần thứ hai là cái phần các hoạt động học tập ấy, thì cô đưa ra phần 1, ý 2, ý 3 chẳng hạn, để nó bật được cái mục đích yêu cầu mà cô muốn đạt được, là Chúa muốn các môn đồ hay là muốn chúng ta là phải giúp đỡ những người lân cận. Đấy. Thế sau đó thì sau khi mà đạt được các cái nội dung kiến thức rồi thì bắt đầu cô đưa ra phần cuối cùng, phần kết thì là những các cái câu hỏi để mà kiểm tra lại học viên của mình xem là họ nắm được cái kiến thức mà cái phân đoạn kinh thánh ấy họ hiểu như nào, và cái hành động hoặc là cái áp dụng cụ thể cho từng người một như thế nào, có phải không ạ? She's trying to give an example and to see if it's appropriate or not. She's saying if she chose the Bible passages, Matthew 25, 40 and 41. And the goal here is like Jesus want to teach his disciples to love each other, and then have certain learning activities and certain tests to see if the student has knowledge of this or not. Is this valid? Is this appropriate? Yes, that sounds very, very good. Vâng, nghe có vẻ cũng được đấy ạ. Yeah. Now let me tie that to the other assignment. This should be what you teach when it's video recorded, and you should be
following that lesson plan for your teaching assignment as well as writing the lesson plan. Nhưng mà tôi kết hợp cái này với lại hai cái bài tập kia một chút nhé. Đây phải chính là cái bài dạy mà anh chị em sẽ dạy 10 đến 15 phút và có ghi âm lại, tức là có thu hình lại. Đó, đây là không phải bài giảng đâu ạ, đây là bài dạy. Và đấy thì cả cái phần soạn giáo án lẫn cái phần mà dạy và và ghi hình lại nó phải cùng một nội dung, nó cùng giống nhau. Now, is that clear? I want to be sure you understand the nature of the two assignments being related to each other. Anh chị em hiểu không nhỉ? Tức là hai cái bài này nó phải bài tập, cái bài về mình thực chất dạy và mình quay hình lại đó. Mình dạy chính cái bài mà mình soạn giáo án trong 10-15 phút. Là một đúng không ạ? Là một đúng không ạ? Sao ạ? Tất nhiên nó là hai bài một nội dung. Vâng. Và một nội dung, một chủ đề, một đoạn. Hai hoạt động khác nhau thôi. Đúng rồi. Tức là một cái là mình soạn giáo án, một cái kia là mình thực dạy luôn. Are we okay? Dạ, ổn không ạ? Các sinh viên rõ chưa? Có ai có câu hỏi gì không? Dạ, xin hỏi như vậy là chỉ có một bài tập này thôi phải không thầy? Hai. 3 bài. Hai cái bài vừa rồi với một cái bài thi nữa mà. Bài thi theo sách giáo khoa mà. Bài thi theo sách giáo khoa. Okay, well, I've taught you all that I know. That really is the end of our lecture time. Tôi đã dạy các bạn tất cả những gì tôi biết ở đây ạ. Và đây có thể nói là kết thúc của cái phần thuyết giảng của chúng ta. Một sư Hưng biết không, bữa nay đường truyền của chị nó tệ quá chừng cho nên chị nghe rất là khổ luôn, mất rất là nhiều. Vâng, cố gắng thôi. Nhưng mà cho chị hỏi, cái bài thi theo sách giáo khoa thì đã có in đề rồi đúng không sư? Thật sự là chưa hả? Thầy đã chưa gửi đề thi luôn ạ. Thầy chưa gửi. Dạ, vậy là bài thi theo sách giáo khoa là thầy sẽ gửi đề sau hả một sư? Vâng, đúng rồi. The test about the test book. Bài số 3 là thầy sẽ gửi sau. The question. Bài số 3 theo sách giáo khoa thầy gửi sau. Bây giờ còn cái là ghi âm thì không biết là ghi. Cô Hương mới nói là bài thi số 3 hả bài cô Hương? Vâng, bài số 3 thì thầy sẽ gửi sau ạ. Dạ. Theo sách giáo khoa đấy ạ. Vâng. Dạ. Okay. Coi như là cái bài thi cho phép Vân hỏi lại là mình sẽ có soạn cái giáo án nè và mình thực hiện quay video phần dạy của mình. Đúng. Cả hai cái này. Dạ, gửi cho thầy. Dạ. Và coi như là cái đề cương là tự mình chọn một đoạn kinh thánh nào đó đúng không? Vâng. Dạ, vâng, vậy là Vân cũng nắm được cái chính. Vân nghe nó bị mất rồi, máy tắt liên tục luôn. Dạ. Bác hỏi về cái video. Hỏi là bài số 1 đi một sư Hưng. Cái gì ạ? Tôi sẽ hỏi mục sư Hưng ạ. Tôi muốn đề nghị mục sư Hưng là quan trọng nhất đối với tôi đó là 3 bài kiểm tra thì nó phản ảnh cái kết quả học tập của mình. Thế thì xin mục sư là nói rõ trên cái bảng hướng dẫn ấy, là bài 1 yêu cầu làm cái gì, bài 2 yêu cầu làm cái gì, bài 3 yêu cầu làm cái gì. Bởi vì đối với tôi thì anh mục sư Hưng thông cảm mà, tuổi nó cao rồi thành ra là sức nhạy bén nó không được như là tuổi trẻ. Là tôi muốn biết cụ thể như thế để chúng tôi đáp ứng cho nó đúng cái yêu cầu của giáo sư đề ra. Vâng, được rồi ạ. Vâng. Yeah, he just want me to clarify again 3 assignments, but I will translate what you said and then I'll clarify it. Let me say to them, Joseph will send you version of the assignment description and instructions. Thì tôi sẽ dịch rồi sẽ gửi cho anh em. Thầy có mô tả rõ ràng lắm 3 cái bài tập mà chúng ta cần phải làm đó ạ. Bài thầy sẽ dịch, thầy sẽ gửi. You have everything in writing with due dates all clearly explained. Tất cả mọi thứ đâu trong đó đều viết tương đối rõ ràng. Tôi xin phép đề nghị với mục sư Hưng là có thể đề nghị với lại giáo sư là cái yêu cầu mà chúng tôi giảng bài rồi phải thu âm rồi thì quay video thì cái khả năng đó đối với ở Việt Nam là cực kỳ khó khăn.
Nên nếu có thể cho chúng ta thay thế bằng cách khác, hoặc là chụp ảnh thôi, hoặc là gì đó, chứ chúng tôi có thể không thể thuê thợ để nó đến cái phòng thu cho mình được. Đấy là cái khó khăn của tôi. He's saying it's very hard for them to do the video recording. So he's asking if you can adjust it into other different format of video recording. I would prefer a video, but if that's not possible, I mean, it could just be a cell phone. Mm-hmm. So if that's not possible, then have them try as hard as they can to get it done by video. Get a friend to videotape it for them. They don't have to do it themselves. Get someone to help them. Mm-hmm. Vâng, thầy bảo là không cần phải là quay video một cách gọi là chính thống như máy quay chuyên nghiệp đâu. Mình dùng điện thoại di động cũng được, và nhờ một ai đó quay giúp mình dạy thì nhờ ai đó quay giúp ạ. Nhờ một người khác quay chứ mình làm sao tự quay được. Vâng, nhờ một thanh niên ở đó nó quay giúp cho. Đấy. Bây giờ thầy bảo là có cái điện thoại di động đấy, cái điện thoại mới iPhone, iPad bây giờ đấy, thì mình nhờ một cái người thanh niên người ta quay giúp cho làm được. Joseph, you work with him, and if it becomes a real problem, then we'll come up with another approach. Yeah. Xin vui lòng cho hỏi lại lớp học khoảng tầm chừng tối thiểu là được khoảng mấy người á mục sư? Tại đây cũng là một chút gặp khó khăn ở đây. Vâng, có thể một cái lớp khoảng chừng là 6 người, chứ nhiều hơn nữa Vân sợ là Vân không có nữa. Chắc cũng được rồi. If a group of 6 đông hơn. couldn't be alright. The class that we are going to teach and make a video recording. If I teach only to 6 students, it will be alright. Oh yes, yeah. Vâng, tốt rồi ạ. Được hả mục sư? Chỉ cần một nhóm nhỏ cũng được. Yeah. A smaller class would probably be easier than a large class. Chỉ nhóm nhỏ dạy là còn dễ hơn là nhóm lớn. Dạ, cảm ơn mục sư. Thầy Hưng ơi, thầy quay xong thì là gửi về cái email của thầy ạ? Gửi cho mục sư Trần Đào ạ. Tất cả các bài này gửi cho mục sư Trần Đào hết ạ. Cứ bí quá là tôi gửi cho thầy Hưng nữa thôi. Gửi cho cháu rồi, cháu gửi trả lại đấy. Okay, all right. If you have questions when you get into preparing your assignment, if you have questions, send them to Joseph. Nhưng mà nói đùa vậy thôi, nhưng mà trong quá trình làm bài mà có câu hỏi gì thì cứ viết mail gửi lại cho tôi ạ, rồi tôi sẽ chuyển lại cho thầy. Then he will consult with me and we'll work things out. Ok, rồi chúng tôi sẽ trao đổi, rồi có gì sẽ đưa ra phương án giải quyết ạ. And when it comes to grading, Dr. Tran is going to help me with the grading. Tại vì mục sư Đào sẽ là người mà giúp chấm điểm cho thầy. Do they know him? Yeah, they know him. Okay. I hope that's good news. Tôi hy vọng rằng cái đó là tin tốt. Well, it has been a privilege to be with you for days. Một lần nữa rất là vinh hạnh được cùng dạy học với anh chị em trong những ngày qua. Yep. I have enjoyed being with you. Tôi rất là vui được học cùng với các bạn. And I am humbled to know that you are being so faithful in with your time and learning to improve your skills as ministers. Và tôi cũng cảm thấy rất là đánh giá những cái nỗ lực của tất cả các học viên khía cạnh thời gian, rồi sự trung tín trong việc học, nghiên cứu thêm, rồi là phục vụ Chúa nữa. May you know God's richest blessings as you serve Him. Nguyện Đức Chúa Trời sẽ ban phước cho các bạn thật dồi dào khi các bạn phục vụ Ngài.
And I will look forward to seeing you in heaven, and I don't think we'll have to worry about language there. Vâng, và tôi đó, hy vọng là các bạn sẽ làm bài thật tốt. We'll worship for eternity together. Tôi sẽ gặp lại các bạn ở trên thiên đàng. Nếu như không có cơ hội được gặp lại dưới đất này, chúng ta sẽ cùng nhau thờ phượng Chúa ở trên đó với nhau. Amen. May I pray God's blessings over you? Sure. Tôi sẽ xin cầu nguyện giờ phút này, xin Chúa ban phước cho các bạn. Dear Father, thank you so much for this class. Cha yêu dấu ơi, cảm ơn Ngài rất nhiều vì lớp học này. Bless them and guide them as they prepare the assignments. Xin ban phước và hướng dẫn họ trong khi họ làm bài tập. And use them day by day for your glory and your purposes. Và hãy sử dụng họ mỗi ngày cho vinh hiển và cho những mục đích của Ngài. In your name I pray. Con cầu Amen. nguyện trong danh của Ngài. Amen. Thank you. Cảm ơn tất cả các bạn. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Thank you. Thank you. Chúa ban phước giáo sư. Chúa ban phước cho mục sư Hưng và các đệ tử Chúa. Amen. Rồi, cảm ơn tất cả các học viên. Thế có gì rồi tôi sẽ dịch cho tôi gửi sớm cho mọi người cái bài tập. Còn cái phần ghi âm thì có gì chắc là Pháp hắn chưa về, cho nên chắc là tuần sau mọi người liên hệ, nếu mà cần thì liên hệ với Pháp vào tuần sau. Mục sư Hưng giúp chị câu hỏi, một câu. Vâng. Mục sư Hưng gửi bài cô Hương đi chưa, cho cái bài môn tâm lý mục sư gửi chưa, cho chị Vân gửi ké chứ được không? Bây giờ chị Vân ráng cố gắng hết sức. Vâng, thế nghĩa là mục sư chốt trong ngày hôm nay hay là ngày vâng. Dạ ngày mai, chiều mai. Dạ chị Vân đang sắp hoàn thành tí nữa. Ráng chị Vân một tí nữa là cái gửi kèm là chị Vân ăn ké cái coi được không, có được cứu xét không? Vâng, cho được rồi, cô cố gắng lên ngày mai nhé. Dạ đang cố gắng á. Dạ rồi, cảm ơn mục sư. Dạ. Vâng. Công việc nhiều quá chừng luôn. Chào mục sư. Chào mục sư Hưng ạ. Xin Chúa ban phước cho mục sư ạ. Vâng. Dạ xin Chúa ban phước cho mục sư cực quá chừng luôn. Thấy mục sư dịch rất là giỏi. Gửi một lời thật sự là khen. Hôm giảng 500 năm Hà Nội Vân Dự đó, mục sư dịch hay quá chừng luôn. Cho mục sư được đầy ơn, dịch quá hay luôn. Dạ. Chúa cũng ban phước mục sư rất là nhiều. Dạ. Cảm ơn mục sư. Ngày mai ta vẫn học theo cái link này không ạ? Vâng, ngày mai là có học đấy chứ, sáng mai đấy ạ. Sáng mai có học theo cái link này luôn ạ. Vẫn cái link này. Vâng. Cô Hương ơi, cô nói lại cho chú ấy với. Dạ. Vâng. Ngày mai vẫn học theo cái link này, vẫn như vậy. Dạ. Ngày mai là yêu cầu tất cả các học viên đấy nhá, kể cả ngành thần học lẫn tôn giáo đều phải học hết ạ. Vâng, nhưng mà cũng học cái link này. Vâng, đúng rồi. Hay quá. Nhiều người học thế thì liệu có vào được không mục sư? Vẫn được, cái này nó cái họ mua cái loại vào được. Dung lượng nó lớn. Vâng. Dung lượng nó lớn. Vâng, cảm ơn mục sư. Chúa an phước mục sư. Mục sư Trung ơi, bà khỏe không? Vâng, cảm ơn Chúa, cảm ơn mục sư. Thì cụ vẫn bình thường. Hôm nọ thì có choáng nhưng mà thì cụ hơn 90 rồi. Thế thì cụ cụ còn giảm so với dạ vâng, cụ vẫn chia sẻ được. Vâng. Chia sẻ ngắn thôi. Cảm ơn Chúa, cảm ơn mục sư. Lời thăm nhá, hy vọng lúc nào đó có dịp gặp lại. Dạ. Vâng, cảm ơn mục sư nhiều. Vâng, Chúa an phước mục sư. Vâng ạ, chào mục sư. các học viên ạ. Vâng.